100 năm trước, nỗi kinh hoàng trỗi dậy mọi người như cỏ ra con người thức tỉnh linh năng, trở thành trừ tà sư chống lại quỷ dị. Vậy ý của anh là sau khi anh bị tai nạn giao thông trong một tháng sống thực vật đó, linh hồn anh đã xuyên không đến một thế giới đầy dẫy quỷ dị khác? Đúng vậy, tôi còn liên kết với hệ thống. Chỉ cần tiêu diệt đủ số lượng quỷ dị là có thể trỗi về và kích hoạt hệ thống. Vì điều đó, tôi đã giết chóc suốt 1000 năm. Hay, bác sĩ Phương, cô đã bị quỷ dị bám theo rồi. Chỉ có tôi ra tay mới giải quyết được rắc rối thôi. Trên người anh chẳng có chút linh năng nào. Nếu tôi bị quỷ dị bám theo mà tìm anh, kết cục chỉ có chết chung thôi. Bác sĩ Khương, tôi không đùa với cô đâu. Dù hiện tại công lực của tôi đã tan biến hết, nhưng thủ đoạn diệt trừ yêu ma vẫn còn. Bảo vệ cô là quá dư xài. Đưa anh ta xuống đi tăng thêm liều thuốc. Anh Bạch Dạ mới đi theo tôi. Nhiệm vụ tiêu diệt quỷ dị cấp sư tử mẫu oán linh và đảm bảo an toàn tính mạng cho Khương Châu phần thưởng hệ thống 10 năm công lục thiên sư bí lục. Cách viện chế thiên hồn phiên. Thời hạn 47 giờ 23 phút, hình phạt thất bại, giảm 10 năm tuổi thọ. Giết tử mộc oán linh thì dễ, nhưng người đàn bà ngu ngốc này chẳng tin tôi chút nào muốn bảo vệ cô ta thì hơi phiền phức đây. Mau đến đây xem này, có người giết tử mộc linh 300 ngày một rồi. Giết người giữa ban ngày ban mặt, đây là năng lực của quỷ dị cấp bí trở lên mới có. Có chuyện gì vậy, sao bệnh nhân lại đột ngột tử vong thế này? Tôi cũng không biết nữa, tôi vừa mở cửa đã thấy cảnh này rồi. Để đội trừ tà đến điều tra xem sao. Đây đã là ca bệnh nhân tự sát thứ 2 trong tháng này rồi. Cứ tiếp tục thế này e là bệnh viện không trụ nổi mất. Chuyện này thì liên quan gì đến chúng ta chứ, vốn dĩ tỷ lệ tự sát của bệnh nhân tâm thần đã cao rồi. Tôi không, đây không phải là tự sát đâu. Người phụ nữ này bị chết rồi đây. Bạch Dạ, sao cậu lại ở đây? Mau quay về đi, đây không phải nơi cậu nên đến đâu. Sao cậu biết cô ta bị chết đuối? Đơn giản thôi. Đầu tiên da cô ta nổi da gà, đó là do sau khi bị nước lạnh kích thích khiến con dựng lông co lại gây ra. Có lẽ là do điều hòa để nhiệt độ quá thấp chăng? Miệng và mũi cô ta có bọt hình nấm, trong quá trình chết đuối dịch nhảy đường hô hấp sẽ tiết ra rất nhiều. Cộng với việc hít thở dồn dập khiến dịch nhảy và không khí trộn lẫn vào nhau mới tạo thành loại bọt này. Bệnh nhân bị động kinh. Biết đâu là do lên cơn động kinh thì sao? Cô cãi với tôi cũng vô ích thôi. Cô có thể nhìn móng tay cô ta, bên trong có chứa rất nhiều bùn sông. Quanh đây 3 km chẳng có nguồn nước nào cả. Camera cho thấy cô ta cũng không hề ra ngoài. Thậm chí quần áo vẫn còn khô nguyên. Không ai có thể làm được chuyện đó, sao cô ta có thể chết đuối được chứ? Đúng là không ai làm được, nhưng nếu kẻ làm chuyện này không phải là người thì sao? Ý cậu là kẻ giết bệnh nhân không phải con người, mà là quỷ dị. Bác sĩ Khương, sao bác sĩ lại nói nhiều với một tên tâm thần như vậy làm gì? Chết như thế nào đợi đội trừ tà đến là biết ngay thôi. Bác sĩ Khương, đây chỉ là sự khởi đầu thôi. Con quỷ dị đó nhắm vào cô đấy. Tối nay họ chắc chắn sẽ đến đòi mạng cô. Anh đưa cậu ta về phòng bệnh đi. Tôi muốn yên tĩnh một mình. Tôi tự đi được, nhưng tôi hy vọng cô hãy giữ kỹ thứ này. Lúc nguy cấp nó có thể cứu mạng cô đấy. Bây giờ chỉ có Bạch Dạ mới cứu được mình. Phải nhanh chóng tìm thấy anh ấy mới được. Chị ơi, chị đang chơi trốn tìm với Đông Đông hả? Vậy Đông Đông bắt đầu đếm ngược nhé, 60, 59, 58. 1 phút thế này thì ít quá. Mình còn chưa chạy xuống được tầng 1 sắp hết thời gian rồi. Không được, thế này thì không chạy đến chỗ Bạch Dạ kịp đâu, hết thời gian rồi. Mình phải nghĩ cách khác thôi. Đúng rồi, phòng y tá trưởng có thông tin liên lạc của từng bệnh nhân, mình có thể gọi điện cho Bạch Dạ bảo anh ấy đến tìm mình nếu mình nhớ không nhầm. Bạch Dạ chắc là ở phòng bệnh số 404. Sao không thấy nhỉ? Tìm thấy rồi.
Mau nghe mày đi mà. 14, 13, 12, 11, 10. Không thể tiếp tục ở lại đây được nữa, mình phải đi ngay thôi. Sao vẫn chưa nghe mày thế này? Chẳng lẽ anh ấy không có trong phòng? 20 hết giờ rồi chị ơi. Tập trung đi tìm chị đây. Hỏng rồi, không thể chạy tiếp nữa. Phải tìm chỗ nào đó trốn thôi. Đại ca, tôi sai rồi, tôi không nên bảo anh là đồ thần kinh. Anh mau nghe máy đi chứ. Chị ơi, Đông Đông đến tìm chị đây. Đã tìm đến đây rồi sao mình nhớ trong phim kinh dị? Hình như ma quỷ tìm người dựa vào dương khí không được thở. Không có ở đây. Ở đây cũng không có. Xong rồi, nhà vệ sinh này chỉ có 4 ngăn. Lúc thiết kế sao không làm thêm mấy ngăn nữa chứ? Không có ở đây. Đông Đông đi chỗ thoát tìm vậy. Chết rồi. Alo, Bạch Dạ phải không? Đúng, tôi là Bạch Dạ. Này tiểu dạ tử, thứ cô cẩn thận khó tìm đấy. Nhưng mọi thứ đã xong xuôi rồi, đã để ở nơi cô yêu cầu rồi nhé. Vất vả cho anh rồi. Lần sau đừng có thở dương chạy vào viện tâm thần phát điên là được. Xong rồi, tôi đi trước đây. Cô thử điểm mà lau điểm đi. Cuối cùng này được rồi. Vậy tiếp theo, đến lượt tôi rồi. Bạch Dạ, sao anh không nói gì vậy? Anh đâu rồi? Chị ơi, Đông Đông tìm thấy chị rồi. Đừng có lại đây. Tôi không có chọc giận gì cậu. Tôi nói cho cậu biết, tôi có một bệnh nhân rất lợi hại. Anh ấy đang trên đường tới rồi. Dường như chỉ cần tôi nhìn chằm chằm nó, không chớp mắt, thì nó sẽ không thể làm hại tôi chị ơi. Chơi trò chơi với Đông Đông đi, từ giờ trở đi chị không được chớp mắt đâu nhé. mình ngu thật. Sao mình lại không nghĩ ra nhỉ? Không được, mắt bắt đầu mỏi rồi. Mình cũng chẳng trụ được bao lâu nữa. Phải dáng chịu đựng cứ chống cự như vậy tìm thấy Bạch Dạ. Hỏng rồi, không kìm được mà trước ngất rồi. Không xong rồi. Bạch Dạ, rốt cuộc anh cũng đến rồi. Chỉ là cấp C mà đã có sức mạnh quy tắc hư, đúng là hiếm có thật. Thật là một đứa nhỏ đáng thương. Chết mà chẳng rõ nguyên do. Chết rồi còn phải hóa thành quỷ dị, vĩnh viễn không được siêu sinh. Hả? Anh quên nó sao? Sao? Giờ đã tin tôi chưa? Không định lôi tôi đi tăng liều thuốc nữa à? Bạch đại sư, lúc trước là tôi không hiểu chuyện. Mong anh đại nhân đại lượng bỏ qua cho. Được rồi, tôi mà chấp nhận thì đã chẳng định cứu cô lo giải quyết rắc rối trước mắt này đã. Nhỏ 2 giọt rồi bôi lên mí mắt đi. Như thế này sao? Sẽ không cần lo nó làm hại cô nữa. Bạch đại sư, đây là cái gì vậy? Bôi cái này vào, nó sẽ không hại được cô đâu. Ôi, thần kỳ quá. Rõ ràng là đang nhắm mắt, mà tôi lại cảm nhận được nó đang ở đây. Đây là nước mắt của châu cày. Châu cày cả đời vất vả vì con người. Đến cuối đời lại bị đem đi giết mổ, toàn bộ oan khí sẽ hóa thành nước mắt. Bôi cái này lên, dù nhắm hay mở mắt, cô đều cảm nhận được đứa nhỏ này. Anh hiểu biết nhiều thật đấy. Nếu anh đã tài giỏi như vậy tại sao lại? Chẳng phải là để bảo vệ cô sao? Không thì tôi điên rồi mới vào đây chịu khổ. Xin lỗi, là tôi không biết tốt xấu. Vậy những gì anh nói đều là thật sao? Anh thực sự ở thế giới đầy ma quỷ đó sao? Chuyện này để sau hãy nói. Giờ thì xin hãy phối hợp với tôi. Phối hợp? Tôi chỉ là người bình thường thôi, chắc chẳng giúp gì được cho anh đâu nhỉ? Đại sư, anh đã siêu thoát cho nó rồi ạ. Nó đã hóa thành quỷ dị rồi còn từng hại chết người nữa. Không thể siêu thoát được, tôi chỉ có thể phong ấn nó vào bùa chú thôi. Đáng thương quá. Đúng là đáng thương thật. Hay là tôi thả nó ra trả cho em nhé. Em chỉ cảm thán chút thôi mà có cần phải nâng quan điểm thế không anh? Dù thân thể nó có đáng thương thế nào, thì cuối cùng vẫn hóa thành quỷ dị, lại còn từng hại chết người. Em hiểu rồi. Đại sư Bạch cứ yên tâm. Em không phải kiểu thành mẫu bao dung quá đà. Giờ đây gọi như bệnh nhân vật ngu ngốc trong phim kinh dị đâu. Hiểu được là tốt. Vậy tiếp theo phải làm chính sự thôi. Chính sự ạ. Chẳng phải quỷ dị này đã bị anh thu phục rồi sao? Đây là thử một oán hồn mẹ con đồng nhất. Hiện giờ mới chỉ thu phục được đứa nhỏ, đứa lớn vẫn đang chờ đấy. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì? Em có thể giúp gì được không anh không? Cô không đơn giản là bị thử một oán hồn ám đâu. Chắc chắn có kẻ đứng sau đang nhắm vào cô nếu không tìm ra kẻ chủ mưu. Chuyện này sẽ không bao giờ kết thúc. Đại sư Bạch, vậy em phải làm sao đây? Anh nhất định phải cứu em đấy. Một khi tôi đã ra tay, tự nhiên sẽ giúp em giải quyết ổn thỏa. Em có đắc tội với ai không? Kiểu người nhìn qua là thấy không hề đơn giản ấy. Không có. Từ nhỏ đến lớn em chưa từng gây hấn với ai, tốt nghiệp xong là em về bệnh viện này làm bác sĩ luôn. Thời gian đâu mà đắc tội với ai chứ? Vậy có lẽ là ân oán đời trước. Bố mẹ có thì sao? Có hành động gì bất thường không? Họ có đắc tội với ai không? Bố mẹ em mất vì tai nạn xe từ hồi em học cấp 3 rồi. Họ không đắc tội với ai cả à? Em nhớ ra rồi.
Mấy ngày trước khi bị tai nạn bố em cứ lẩm bẩm thần bí rồi đưa cho em chiếc hộp đồng này, nói là nếu ông ấy qua đời thì bảo em tìm nơi nào đó chôn chiếc hộp này đi. Vậy sao em không làm theo? Còn giữ chiếc hộp này làm gì? Em vứt rồi chú bộ. Nhưng không hiểu sao cứ mỗi lần vứt đi, sáng hôm sau lại thấy nó nằm ngay cạnh mình. Sau này thấy nó cũng chẳng ảnh hưởng gì, nên em cứ để vậy luôn. Sao chiếc hộp này lại chảy máu thế kia? Một tin tốt, một tin xấu, cô muốn nghe cái nào trước? Vậy nghe tin tốt đi. Tin tốt là tôi biết cái chuông này. Nó tên là chuông trấn Hà Bằng Đồng. Chuông trấn Hà Bằng Đồng. Đây là minh khí thủy tàng của Ly Giang Nương Nương. Ngày xưa sông Ly Giang thường xuyên bị lũ lụt, để trấn an thủy thần sông Ly Giang, người xưa đã ném thiếu nữ chưa chồng xuống sông tế lễ. Nhưng thiếu nữ đó chính là Ly Giang Nương Nương. Thật tàn nhẫn. Nhưng mà Ly Giang Nương Nương và chuông trấn Hà có quan hệ gì? Trước khi Ly Giang Nương Nương bị ném xuống sông, trên người họ đều đeo chiếc chuông trấn Hà này. Nhưng thiếu nữ đeo chuông sau khi trầm mê. Chuông trấn Hà Bằng Đồng không chỉ khóa được oán hồn của Ly Giang Nương Nương, mà còn trấn giữ được thủy thần sông Ly Giang làm loạn. Vậy thì sao? Đây chính là tin xấu. Cô đã bị chuông trấn Hà bám theo rồi, nghĩa là cô đã bị thủy thần sông Ly Giang nhắm trúng, hẳn chắc là muốn cô trở thành Ly Giang Nương Nương của hắn. Tôi không muốn gả cho hắn đâu, tôi vẫn chưa xuống đủ mà. Chuyện này không theo ý cô được đâu, cha cô chắc là làm nghề vận tải đường thủy nhỉ? Vâng, trước đây ông ấy chở hàng trên sông Ly Giang kiếm được khá nhiều tiền. Nhưng sau khi mất, tài sản đã bị đối tác chiếm đoạt. Đúng là vậy rồi. Cha cô chắc hẳn đã có giao dịch với thủy thần. Thủy thần phù hộ ông ấy thuận buồm xuôi gió. Cái giá chính là cô phải trở thành Ly Giang Nương Nương. Hà Thiên này chắc là đến để đưa thiệp cưới đấy. Sao có thể như vậy được? Bà tôi rất yêu thương tôi mà. Thế nên ông ấy mới nói những lời đó với cô, rõ ràng là ông ấy đã hối hận, muốn phản kháng nhưng cuối cùng đã thất bại. Bạch đại sư, anh nhất định phải cứu tôi. Chỉ cần anh giúp tôi chuyện gì cũng có thể làm. Thôi đi, đừng có làm bộ dạng như muốn lấy thân báo đáp. Tôi không có hứng thú với cô đâu. Tôi không có ý đâu, ý tôi là... Đừng nói nữa, chuyện đó không quan trọng. Giải quyết rắc rối trước mắt đã. Từ khí vây phía đông nam chu sa diệt trừ hung sát, mau cầm lấy gói chu sa này rắc vào góc đông nam của bồn hoa dưới lầu. Ồ, vâng. Nhớ kỹ là phải chạy thẳng đến đó, tuyệt đối không được dừng lại giữa chừng, cũng không được quay đầu lại. Sau khi rắc xong chu sa đứng tại chỗ đến 10 giây, không được thừa 1 giây, không được thiếu 1 giây. Vừa đủ 10 giây là phải chạy về ngay. À, như vậy có nguy hiểm không? Nói thừa, giờ hôn ma Hà Thiến chắc đang lảng vảng trong bệnh viện đấy. Anh xuống đó chắc chắn sẽ gặp cô ta. Hay là thấy Bạch đi cùng con đi? Tôi đã ra tay rồi. Thứ dơ bẩn đó giờ đang rất kiêng dè tôi. Nếu tôi lại ra tay, cô ta chắc chắn sẽ có sự dè chừng. Trốn đi rồi thì sau này rắc rối sẽ còn nhiều hơn. Vậy con xuất phát đây. Đúng rồi, trên đường quay lại, bất kể thấy gì, tuyệt đối không được chạy, nhất định phải bước về phía trước. Cứ đi 3 bậc, lại phải lùi xuống 1 bậc. Rồi bất kể là ai gọi con, cũng tuyệt đối không được quay đầu lại. Biết chưa? Con nhớ rồi. Thầy Bạch, nếu con gặp nguy hiểm, thầy nhất định phải cứu con đấy. Yên tâm, chỉ cần con làm theo lời tôi nói, bảo đảm con sẽ an toàn. Ra ngoài rồi thì đừng quay đầu lại nữa. Trên vai con người có 2 ngọn lửa, tượng trưng cho dương khí. Khi gặp phải thứ dơ bẩn, quay đầu sẽ làm tắt ngọn lửa trên vai. Lúc đó thì thần tiên cũng chẳng cứu nổi con đâu. À, con biết rồi. Thủy thần sông Ly Giang không ngờ lại gây ra rắc rối lớn thế này. Chẳng biết sau này hệ thống có kích hoạt nhiệm vụ không nữa. Nếu không kích hoạt thì chẳng phải tôi làm không công sao? Không biết có tác dụng gì không nữa. Tôi vẫn chưa muốn chết. 1987654321. À, hỏng rồi, thứ dơ bẩn đó tới rồi. Mình phải mau quay về thôi. Mình thấy mệt rồi. Không được quay đầu lại. Quay đầu là xong rồi đấy. Đi thôi, đi tiếp về phía trước. Xem ra lời Bạch Dạ nói là thật. Anh ta có bản lĩnh kinh người. Anh ta nhất định sẽ cứu được mình. Cô lạnh quá. Hà ta chắc chắn muốn dùng chiêu này ép mình quay đầu. Tuyệt đối không được quay đầu. Nặng quá, cứ thế này mình không còn sức mà về nữa. Nó bỏ cuộc rồi, mình thất rồi. Châu Nhi, mau chạy đi. Thứ dơ bẩn đó sắp đuổi kịp con rồi. À, bạn sao bạn lại? Cuối cùng cũng quay đầu rồi. Đừng, tôi đến đón người đây. Ha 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 ha. Phải mau chóng tìm thấy Bạch Dạ mới được. Nhưng chẳng phải phòng khờ một tầng 3 sao? Đã chạy lâu như vậy rồi sao vẫn chưa tới nơi? Người không thoát được đâu. Xong, mình chết chắc ở đây rồi. Lão súc, súc sinh, thật không biết trời cao đất dày là gì. Trước mặt bản thiên tôn mà còn dám hại người. Sắp.
Bạch đại sư, tôi được cứu rồi. Chỉ là oan linh cấp C mà cũng dám động hành trước pháp tướng của bổn thiên tôn. Chói. Mau ra sau tôi. Cô ta tạm thời không động đậy được. Bạch đại sư, lúc nãy tôi không cố ý. Cô ta biến thành hình dáng của bố tôi. Ảo hình mê hoặc Quỷ, mấy trò quỷ quyệt. May mà phút cuối anh không làm loạn. Nếu không, ngay cả tôi cũng không cứu nổi anh. Chúng gieo rồi, đại vương đang trở hồi. Không thoát được đâu, tôi sắp tiệm rồi. Không xong rồi, thủy thần sông Ly đang cưỡng ép thúc giục hỏa linh, dẫn dắt hơi thở của Minh Hà. Bệnh viện này sắp bị kéo vào dưới vực thủy phủ rồi. Các đại vương sắp giáng lâm, các người đều phải chết. Chớ cậy thế người, đấu súc sinh cáo mượn oai hùng. Nghe đây, pháp tướng lòng tôi không trụ được lâu đâu, phải giải quyết linh hồn mẹ này ngay lập tức. Nếu không, đợi khi lối vào thủy phủ mờ hẳn, tất cả chúng ta sẽ bị kéo vào quỷ hoa sông Ly. Vậy tôi phải làm gì đây? Cô là người mang thể chất cửu âm huyền nữ, máu của cô vừa là đại bổ đối với bọn dơ bẩn, nhưng cũng là thuốc độc chí mạng nhất. Dùng máu đầu lưỡi của cô phun lên ngón tay thôi. À cái gì mà, nhanh lên! Thiên địa huyền thông vạn khí bản tan, dùng tinh huyết tà, cung thỉnh thân uy, phá thai hiển chính, diệt hình chu hồn cấp cấp như luận lệnh. À không, đại vương tử. Bạch dạ! Bạch dạ, anh sao thế này? Anh đừng làm em sợ nhiệm vụ. Tiêu diệt oán linh mẹ con cấp C đã hoàn thành. Phân thưởng đã phát kích hoạt nhiệm vụ mới nhiệm vụ chính. Trước tiên trang giảm cắt đứt hoàn toàn khế ước giữa thủy thần sông Ly và Khương Châu phần thủy. Tăng quyền thượng thanh lôi pháp thiên sư bí lục. Tăng 100 năm công lực, tăng 50 năm dương thọ, hình phạt thất bại. Tổn hại đạo cơ ký chủ giảm 20 năm dương thọ thời hạn. 167 giờ 59 phút 59 giây, 58 giây, 57 giây. Đây chính là công lực của thiên sư bí lục sao? Không hổ danh là thập đại kỳ kinh. 10 năm công lực mà có thể sánh ngang với 100 năm nỗ lực trước kia của ta. Thái thượng Bạch đại sư, ăn đã hồi phục rồi sao? Có chút đột phá, không sao. Vậy tôi thế này là thoát nạn rồi chứ? Em là không đơn giản như vậy. Thực lực của vị thủy thần ly giang đó vượt xa tưởng tượng của tôi. Có lẽ vẫn còn chiêu sâu. Bạch đại sư, anh nhất định phải cứu tôi đấy. Vừa rồi tôi ra tay, vị thủy thần đó e là đã nhắm vào tôi rồi. Dù tôi có không xen vào, hắn cũng sẽ truy sát tôi đến tận chân trời góc bể. Đều tại tôi đã làm liên lụy đến Bạch đại sư rồi. Chẳng qua chỉ là hạng yêu tài trần giữ một phương thôi. Tôi đã quản chuyện này thì không có lý nào lại bỏ dở giữa chừng. Bạch đại sư, vậy những gì anh nói lúc trước đều là thật sao? Ý cô là Chính là những chuyện nói hồi ban ngày. sau vụ tai nạn xe, linh hồn tôi đúng là đã xuyên không. Nếu là trước kia, loại tiểu yêu như thủy thần ly giang này, tôi căn bản chẳng thêm để vào mắt. Cũng chỉ là nhân lúc tôi mất hết thực lực mới dám ở đây dương ngoài diệu võ. Hay là thông báo cho chú Ma Thi, nghe nói trong chú Ma Thi có vô số thiên tài địa bảo, nhất định sẽ có cách giúp anh khôi phục công lực. So với việc phải trả cái giá lớn như vậy, Huy phải khôi phục trong một cao thủ không chịu sự kiểm soát, bọn họ ngược lại sẽ tìm đủ mọi cách để moi thêm nhiều câu duyên từ miệng tôi. Sao có thể chứ? Từ khi dị biến trỗi dậy, chú Ma Thi luôn dốc sức bảo vệ nhân tộc mà. Tôi không ngại dùng ác ý lớn nhất để phỏng đoán người khác. Được rồi, Hơn nữa, bây giờ dù muốn rời khỏi đây để tìm chú Ma Thi, hay là cũng muộn rồi. ý anh là sao? tình hình khẩn cấp. Mời tất cả bác sĩ, y tá, bệnh nhân tập trung tại sàn giữa. Xin thông báo lại một lần nữa, tình hình khẩn cấp. Xem ra đã có người phát hiện ra điểm bất thường rồi. Nhưng mà vừa rồi tiếng động lớn như thế, không phát hiện ra mới là lạ đấy. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Ra ngoài xem là biết nấy thôi. Có chuyện gì vậy? Chưa là ra ngoài chơi thôi nào. Vừa rồi là động đất sao? Tiếng động lớn quá, tôi nằm tôi định căng ngủ luôn. Tôi đang đi vệ sinh mà làm hù vía hả? Thiên địa di động, phong vân biến ảo. Mọi người im lặng, tôi tên là Lưu Hàm. Chắc chắn nhiều người không biết tôi, nhưng không sao cả. Chỉ cần biết tấm thẻ này là được. Lưu Hàm, anh ta lại là người của chú Ma Thi sao? Tôi cứ tưởng anh ta chỉ là thực tập sinh bình thường bác sĩ Vương. Hình như ông từng gây không ít khó khăn cho Lưu Hàm nhỉ? Tôi làm vậy là để rèn luyện cậu ta thôi. Hơn nữa, cậu ta chẳng biết cái gì cả. Trong lòng tôi chắc chắn cũng chẳng dễ chịu gì. Được rồi, chuyện cũ tạm thời không bàn tới. Tịch tôi nói qua, việc tập trung vào giữa đêm khuya chính là lý do tôi gọi mọi người đến đây. Không phải là động đất sao? Vừa rồi không phải động đất, mà là luôn quỷ khí va đập. Quỷ khí va đập. Từ hơn 1 năm trước, bệnh viện tâm thần này đã phát hiện ra những dao động kỳ quái, nghi ngờ có hơi thở của cánh cửa tồn tại. Tôi sở dĩ đến bệnh viện này thực tập chính là nhiệm vụ của trừ Ma Thi. Cánh cửa? Vậy chẳng lẽ là chúng ta sống cạnh một quả bom nguyên tử suốt sao? Lần trước khi quỷ môn mở ra, đã tàn sát thành cư dân của cả một thành phố đấy. Chỉ là nghi ngờ thôi, vẫn chưa xác định được. Nhưng ngay vừa rồi, tôi đã phát hiện một luồng dao động kỳ quái cực mạnh. Hay là có thực thể cấp A trở lên ra tay rồi. Bạch đại sư, biến động này không phải do con gây ra sao? Nhưng con mới đến đây thực tập nửa năm trước mà. Tại sao Lưu Hàm này lại nói từ 1 năm rưỡi trước?
Bệnh viện này đã phát hiện dao động kỳ quái. Còn có thể thế nào nữa? Chắc chắn có kẻ cố tình sắp xếp con đến đây, coi con như một điểm neo để mở cánh cửa đó ra. Ý của anh là quỹ đạo đời tôi luôn nằm trong sự sắp đặt của kẻ khác. Cô là Cửu Âm Huyền Nữ Thể tỷ người có một, lấy mạng cô làm vật dẫn là đủ để mở ra một cánh cửa rồi. Thứ quỷ dị đó thần thông quảng đại vậy sao? Con có thể kiểm soát cả quỹ đạo đời tôi. E rằng kẻ ra tay không phải thứ quỷ dị đó. Tôi nghĩ cô nên hiểu một điều, thứ quỷ dị tuy mạnh mẽ đáng sợ, nhưng lòng người còn đáng sợ hơn. Có kẻ cố tình muốn mở quỷ môn. Làm sao có thể chứ? Quỷ môn xuất hiện nghĩa là một thành trì sụp đổ. Sao lại có kẻ làm vậy? Vì cái gì chứ? Ngay tận thế cận kề có 10 liều chết kháng cự. Tất nhiên cũng có kẻ vì sợ hãi mà muốn đầu hàng, hoặc là vì sùng bái sức mạnh của chúng sẵn lòng làm trói cho bọn quỷ dị. Thật sự có loại người đó sao? Thời gian rộng lớn, chuyện gì cũng có thể. Cho tôi đi, làm gì thế? Mọi người đừng hoảng loạn, mọi sự kinh hãi đều nằm trong tầm kiểm soát. Chỉ cần mọi người nghe theo sắp xếp của tôi bảo đảm chắc chắn sẽ giúp mọi người sống sót. Anh bảo đảm, lời bảo đảm của anh đáng mấy đồng. Chúng tôi yêu cầu được rời đi, chúng tôi không muốn chết ở đây. Thế này nói năng khá có lý lẽ, không giống bệnh nhân tâm thần chút nào. Còn biết kích động cảm xúc của mọi người. Hắn ta tên Triều Học, vào đây từ nửa năm trước. Lúc đột nhập trộm cắp đã nảy ý đồ với nữ chủ nhà, vì thế mà sát hại cả gia đình 3 người. Khi bị bắt thì giả vờ bị tâm thần. Thế cũng được sao? Tôi rất ghét tên này. Mỗi lần thăm khám ánh mắt hắn nhìn tôi đều không bình thường. Nhưng hắn diễn rất giỏi. Ít nhất tôi không thể chứng minh hắn không phải bệnh nhân. Chúng tôi muốn sống đúng vậy. Chúng tôi yêu cầu được đi. Tôi không muốn chết ở đây một cách oan uổng đúng thế. Nghe nói muốn trấn áp cánh cửa đó cần phải liên tục hiến tế người sống. Tôi nghi ngờ sâu sắc mấy người chết gần đây có liên quan mật thiết đến chủ ma ti các người. Mọi người đừng hoảng loạn, rời đi lúc này. Chứ đi hơi người cánh cửa sẽ mở nhanh hơn xong đời rồi. Hình như tôi gây họa rồi biết thế này. Đã không nói ra sự thật. Anh biết anh nói thật hay giả? Dù sao tôi cũng không muốn làm vật tế. Anh phải để chúng tôi đi. Đúng vậy, tôi chỉ là đứa làm thuê thôi. Đừng hòng dùng đạo đức ép tôi. Quỷ môn mở ra cùng lắm là diệt một thành phố. Cùng lắm thì tôi rời khỏi đây. Bạch đại sư, những gì Lưu Hàm nói là thật hay giả? Nửa thật nửa giả thôi. Nghĩa là sao? Thật ra không cần nhiều mới trấn giữ cửa thế này. Nhưng nếu để người ở đây đi ra lúc đó, cả thành phố sẽ rơi vào hoảng loạn. Mới cháy hết rồi, quỷ môn sẽ bảo sức mở ra. Nhân loại sẽ mất hoàn toàn giang thành an toàn này. Vậy mục tiêu của kẻ đứng sau không phải là để mở cửa sao? Nếu đã vậy, trực tiếp tung tin này ra ngoài chẳng phải xong sao? Một thành phố chống dù quỷ môn có mở cũng chẳng ích gì. Thứ họ muốn không phải là Giang Thành, mà là vật tế súng bên trong đó. Trên đời này sao lại có loại người như vậy, giờ chúng ta phải làm sao? Xem kịch thôi, dù sao cũng chẳng ai đi được. Ý gì đây? Mùi máu từ đâu ra thế này? Cái gì vậy? Máu? Dùng máu chảy mau! Họ muốn chúng ta chết hết ở đây, mau đi đi! Chạy đi! Mau đi thôi! Đây là không được. Phải gọi cho tổng bộ ngay. Bạch đại sư, chúng ta không chạy sao? Chạy cái gì? Anh nghĩ chúng ta chạy thoát được sao? Sao lại không gọi được? Chẳng lẽ cửa sắp mở rồi? Cái này nhất định phải truyền ra ngoài. Không chạy thoát được đâu. Thế này là có ý gì? Quên chuyện xảy ra lúc chung đồng rẽo rồi sao? Lúc đó tên thủy thần Ly Giang kia muốn kéo cả bệnh viện này vào thủy ngục. Đúng, nhưng lúc đó đã bị tôi ngăn lại. Nhưng dù là vậy, tên thủy thần đó vẫn để lại làn sương máu này. Trước bên trăng tròn, em là không ai có thể rời khỏi bệnh viện này. Bạch đại sư, ngài cũng không có cách nào sao? Trả giá một chút thì vẫn ra ngoài được. Nhưng không cần thiết. Tại sao? Rời đi rồi thì sao nữa? Thủy thần Ly Giang chẳng phải vẫn sẽ tìm đến tận cửa sao? Lúc đó tôi phải mang trọng thương để đối đầu với hắn. Chỉ bằng câu lấy khỏe đợi mệt. Cũng có lý đấy. Hơn nữa ở lại đây tôi còn có thể bố trí một chút, biến nơi này thành địa bàn của mình. Khả năng đối phó với tên thủy thần đó sẽ càng cao hơn. Mau ra ngoài đi! Chuyện gì thế này, sao tôi lại quay lại đây rồi bố ơi? Mẹ ơi, con không muốn chết ở đây đâu. Điều tay anh, giờ thì hay rồi, hại tất cả chúng tôi phải chết ở đây. Đúng thế, đúng vậy. Không nên như vậy chứ. Vẫn chưa đến giờ mở cửa mà. Sao lại như vậy được? Sao lại có thể như vậy chứ? Anh còn dám nói thế à? Tôi không quan tâm. Hôm nay anh phải đưa chúng tôi ra ngoài. Một lũ ngu ngốc. Rõ ràng là đang rơi vào cảnh khốn cùng. Lúc này Lưu Hàm là người trừ tà, là người duy nhất có thể bảo vệ họ. Vậy mà còn dám đắc tội người ta. Chúng ta có nên ngăn lại không? Ngăn cái gì? Lúc đó họ lại quay sang thù ghét cậu đấy. Quỷ mới biết họ sẽ làm ra chuyện gì. Nhưng chuyện này là do tôi mà ra. Là tôi đã hại họ. Đầu tiên, chuyện này cô cũng là nạn nhân. Kẻ thực sự có tội là kẻ đứng sau màn kịch này, chứ không phải cô. Nhưng chính vì lòng tham của bố tôi mà đã ký giao kèo với thủy thần Ly Giang nên mới. Đừng có quá đề cao bản thân mình. Cho dù không có cô, Hương Châu thì cũng sẽ có Triều Châu. Tiền Châu bị đưa vào bệnh viện tâm thần này làm vật thế thân, chỉ để mở cánh cửa này thôi. Nhưng cũng không thể thấy chết mà không cứu chứ. Nếu cô vẫn giữ thái độ đó,
thì chỉ khiến nhiều người chết hơn thôi. Hãy nhớ kỹ lời tôi nói, lòng người còn đáng sợ hơn cả quỷ dị. Hãy làm tốt việc của mình đi. Nhưng mà... Không có nhưng nghĩ gì hết. Được rồi. Mọi người xin hãy bình tĩnh một chút, đừng có hành động cảm tính. Nếu còn tiếp tục loạn thế này, chỉ càng làm cho đám quỷ dị đạt được mục đích thôi. Bớt nói mấy lời sảng bậy ở đây đi. Anh không phải người của chú Marty sao? Chắc chắn phải có cách đưa chúng tôi ra ngoài. Không lẽ anh định đến lúc đó lén lút chuồn ra ngoài một mình để mặc chúng tôi ở lại đây làm vợ tê xuống sao? Mọi người đừng vội, ít nhất hiện giờ tôi vẫn ở đây. Tôi nghe điện thoại đã. Khẩn xem có thể bảo người bên ngoài đến ứng cứu không. Được, dù sao hôm nay tôi có thức trắng đêm cũng phải canh chừng anh. Đừng hòng lén lút rời đi một mình. Tốt quá, là điện thoại từ tổng bộ gọi đến. Tuyệt quá, mình được cứu rồi. Vậy có đợi gì nữa? Sao còn chưa nghe máy? Xem ra tên Lưu Hàm này đúng là người rất đạo đức. Chắc là lính mới rồi. Cứ thế này thì chỉ hại người hại mình thôi. Tại sao lại nói vậy? Muốn cứu thêm nhiều người không phải là chuyện tốt sao? Nếu có năng lực, cứu được nhiều người đương nhiên là tốt. Nhưng nếu đã không có năng lực mà còn hành động liều lĩnh thì chỉ tổ hại người hại mình. Cô chắc chắn thấy suy nghĩ này của tôi rất ích kỷ. Nếu ai cũng như vậy thì nhân loại đã diệt vong từ lâu rồi. Chỉ có thể nói là cô quá nông cạn. Cứ chờ mà xem, sự thật sẽ chứng minh tôi mới là người đúng. Alo, tổng bộ đấy à? Mở loa ngoài đi, đừng hòng giấu giếm chúng tôi mà làm trò sau lưng. Đúng thế, mở loa ngoài đi. Có phải thành viên Lưu Hàm mã số 9376 không? Đúng vậy, là tôi. Tổng bộ phát hiện có dao động quỷ khí mạnh tại bệnh viện tâm thần, nhưng bệnh viện đang bị sương máu bao phủ, không thể thăm dò tình hình bên trong. Với tư cách là thành viên làm nhiệm vụ, hãy báo cáo chi tiết tình hình bên trong. Thật ra tôi cũng không rõ rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Đám xương món này bỗng dưng xuất hiện. Giờ bác sĩ và bệnh nhân ở đây đang náo loạn hết cả lên. Họ muốn rời khỏi bệnh viện. Xin tổng bộ chỉ thị. Thú vị đấy. Sao thế? Xem ra năng lực của Lưu Hàm biến đội trừ ma cũng chẳng ra sao. Nhưng ngay cả sự bất thường của cuộc điện thoại này cũng không nhận ra. Bất thường. Anh quên chuyện xảy ra với mình trước đó rồi à? Ý anh là đầu dây bên kia là quỷ dị. Cần cứ xem đi. Cũng nghĩ anh ta có cách không? Chuyện gì thế này? Tôi đã bảo là tổng bộ tiết chúng ma muốn chúng ta chết mà. Giờ này chắc chắn họ đang họp hành, đang nghĩ cách để lừa gạt chúng ta đây. Đúng thế, phải cho chúng tôi một lời giải thích. Chúng tôi không muốn chết ở đây một cách không minh bạch.刚vừa rồi chúng tôi đã thảo luận một chút, tuy rằng người bên trong rời đi sẽ gây ra hoảng loạn, nhưng ti chủ ma được lập ra là để bảo vệ nhân loại, không thể trơ mắt nhìn nhiều người chết như vậy được. Thấy chưa, tôi đã bảo rồi mà. Thì chủ mai chúng tôi sẽ không làm những chuyện bẩn thỉu đó đâu. Vậy nên mong mọi người hãy bình tĩnh lại, chờ đợi sự sắp xếp của phía chính quyền. Ai mà biết được các người có phải không Phật Tân Xà không? Theo như tài liệu chúng tôi ghi chép, ở sân sau bệnh viện có một cái giếng cạn đúng không? Quả thật là có một cái giếng cạn. Nó đã có từ trước khi tôi vào làng rồi. Nhưng viện trưởng cũng nói cái giếng đó tuyệt đối không được mở ra. Bệnh viện tâm thần này năm đó vốn được xây trên vùng đất Việt Sát, còn cái giếng cạn này chính là trận nhãn trấn áp vùng đất Việt Sát năm đó. Mở trận nhãn ra là có thể thông với bên ngoài. Nhưng nếu mở trực tiếp thì liệu có hậu họa gì không? Nếu trận nhãn được mở ra, vùng đất Việt Sát sẽ không thể kiểm soát được nữa. Nên tôi nghĩ so với gần trăm mạng người, chuyện này chẳng đáng là gì. Lãnh đạo các người đã bảo cứu người trước rồi, sao anh cứ lệ mày thế hả? Không lẽ anh định để chúng tôi chết ở đây, để trấn áp vùng đất Tuyệt Sát này đấy chứ? Đúng đấy, đúng đấy. Trước đây tôi đã thấy cậu Lưu Hàm này không đáng tin rồi. Quả nhiên là vậy. Tôi muốn ra ngoài. Tôi không muốn chết ở đây. Vậy có điểm nào cần lưu ý không? Sau khi mở giếng cạn, hãy thả thùng gỗ bên cạnh xuống để múc nước. Chỉ nhớ kỹ, bất kể có chuyện gì xảy ra, tuyệt đối không được ló đầu nhìn xuống đại giếng. Tuyệt quá đại sư Bạch. Sao tôi cứ thấy có gì đó không ổn nhỉ? Anh vừa nói là cuộc điện thoại đó là do bọn quỷ gọi tới. Vậy chẳng lẽ là nếu chúng ta làm vậy, chẳng khác nào tự đào một chút mình? Không, cuộc điện thoại đó không lừa người đâu. Nếu mở cái giếng đó ra, mọi người thực sự có thể thoát ra ngoài. Bọn quỷ đó mà tốt bụng thế sao? Chỉ cần mở cái giếng này dù thế nào đi nữa, tiến độ mở cửa kiểu gì cũng sẽ tăng lên một bậc. Không được, tuyệt đối không được rơi vào bẫy của chúng. Không được, chúng ta không thể làm thế. Nếu cửa mở ra, sẽ có rất nhiều người phải chết đấy. Cô ta nói cái gì vậy? Bác sĩ Khương, cô muốn làm thành mẫu thì kệ cô đừng có lôi chúng tôi vào. Vậy ý cô là muốn chúng tôi thành vật tế thần rồi chết hết ở đây à? Đúng thế Khương Châu. Sao cô lại ích kỷ thế hả? Cô muốn chết thì tự đi mà chết một mình, đừng có kéo theo chúng tôi. Đúng đấy, tôi còn chưa sống đủ đâu. Không phải, cuộc điện thoại đó có vấn đề. Chúng ta chắc chắn sẽ tìm được cách khác để thoát ra. Tuyệt đối không được dùng cách hại người hại mình này. Có cách à? Được thôi, tôi cũng chẳng phải hạng người ích kỷ gì. Chỉ cần bác sĩ Khương nói ra được cách thứ hai, chúng tôi sẽ làm theo ý cô. Tôi không có ý đó thôi. Bác sĩ Khương, cô đã tự mình không có cách nào, lại không cho chúng tôi tự tìm đường sống. Vậy chẳng phải cô đang bắt chúng tôi ngồi chờ chết sao? Đúng thế, cô không muốn sống nhưng chúng tôi thì muốn đánh. Tôi thấy cô cũng là dân trí thức, học cao hiểu rộng, mà sao lại có thể nói ra những lời như vậy chứ? Bao nhiêu năm đèn sách đi đâu hết rồi? Còn tôi ấy à, vốn là người đại lượng, có biết điều một chút đi, cô càng sẽ càng tốt. Sau này lúc phát ra, chúng tôi còn có thể mang cô theo, nếu không thì Ê, chờ tôi với. Đúng mặt với, chuyện này là sao? Sao lại thành ra thế này? Bạch đại sư, đều là lỗi của tôi không ngờ tới. Không sao, vốn dĩ tôi cũng chẳng kỳ vọng gì ở cô. Nói rõ sớm ra cũng tốt. Tôi thật sự không muốn hại họ. Tôi chỉ là muốn tốt cho tất cả mọi người thôi. Tôi hiểu điều cô nói, nhưng mà thế đang cận kề, có đôi khi con người nên nhìn rõ bản thân mình và cũng nên nhìn rõ cục diện. Tôi biết rồi, sau này Bạch đại sư nói gì, tôi tuyệt đối sẽ không có ý kiến gì nữa.
Đã sớm liệu được sẽ có cảnh này. Cô Khương Châu này cái gì cũng tốt, chỉ là lòng trắc ẩn hơi quá mức. Đặt vào thời bình thì chắc chắn là ưu điểm. Nhưng vấn đề là bây giờ là mà thế. Loài người có sống so được không đều dựa vào ý trời. Thôi được rồi, nói mấy chuyện này ở đây cũng vô ích. Tâm của cô là tốt. Thế này đi, trước tiên cứ đi xem họ còn giở trò quái gì nữa. Sẵn tiện xem kẻ đứng sau màn này rốt cuộc lại đang mưu tính chuyện gì. Được. Mọi người nói xem rốt cuộc phải làm sao đây? Làm thế này thực sự có ích sao? Mọi người đừng vội, đừng quên những gì trụ sở vừa nói, tuyệt đối đừng nhìn xuống đáy giếng. Yên tâm đi, Lưu đại sư, chúng tôi sẽ không làm ở đâu. Nhưng cái giếng này, sao cảm thấy có gì đó không ổn? Đúng là có chút bất thường. Chẳng nói sao nhỉ? Có một mùi máu tanh, lại còn có mùi hôi thối nồng nặc. Người thôi đã thấy buồn nôn rồi. Không lẽ nào trước đây tôi vẫn hay ra sân sau phơi nắng, đâu có thấy mùi này đâu. Chắc là cánh cửa đã xảy ra dị biến nên kéo theo cả mắt trận này cũng bị biến đổi theo. Vậy chúng ta phải làm sao? Vẫn tiếp tục múc lúc trước? Sao tôi cứ cảm thấy dưới đáy giếng này có thứ gì đó dơ bẩn? Yên tâm đi, tôi không cảm nhận được đáy giếng có dao động năng lượng bất thường nào cả. Hãy cứ theo các bước đã nói trước đó, chúng ta bắt đầu mở mắt trận. Mắt trận này cần âm dương hòa hợp mới mở được, nên cần một nam một nữ lên múc nước. Có ai tự nguyện không? Ai trong các người đi, tôi không đi đâu, bỏ qua tôi đi. Mọi người còn ngây ra đó làm gì? Thường người các người không muốn ra ngoài nữa à? Gì? Nói thì dễ lắm. Thấy giếng này nhìn qua là thấy có vấn đề rồi, mà mới biết liều lĩnh lên múc nước sẽ xảy ra chuyện gì. Đúng thế. Sao ông không tự mình lên đi? Tôi còn lâu mới đi. Tôi không muốn chết ở đây một cách mờ ám đâu. Bạch đại sư, sao tôi cứ thấy tên Triệu Hạo này có vấn đề nhỉ? Không lẽ hắn ta là kẻ đứng sau màn này? Rồi kẻ đứng sau phải tới làm gián điệp sao? Khó có khả năng đó, nếu thật sự là gián điệp thì biểu hiện không đen lộ liễu thế này. Có lẽ đây là kiểu kẻ xấu mưu cao kẻ sâu, cũng không bằng kẻ ngốc này ra ý hay đâu. Hừ, bác sĩ Khương, không phải lúc nãy cô còn đầy vẻ chính nghĩa sao? Việc lấy nước này cần một nam một nữ. Phía nữ, hay là cô làm đi? Tôi sao? Chứ sao nữa? Chẳng lẽ định bắt tôi giả gái à? Được thôi. Phía nữ để bác sĩ Khương lo, phía nam cứ để tôi. Bạch đại sư, chuyện này. Đây chẳng phải là tên Bạch Dạ suốt ngày mơ mộng mình là người xuyên không đỏ sao? Bác sĩ Khương, sao đến cả cô cũng gọi hắn là Bạch đại sư rồi? Bạch đại sư, lại thêm ông Bạch đại sư nào nữa đây? Chẳng lẽ tên Bạch Dạ này thật sự xuyên không rồi? Xuyên không gì chứ? Nếu thật sự là đại lão xuyên không thì chúng ta còn bị nhốt ở đây chắc. Theo tôi thấy, chẳng biết Khương Châu bị chậm mạch chỗ nào nữa mà lại đi tin cái thằng thần kinh này. Thảo nào nãy giờ hành động của Khương Châu lạ thế? Quá, chú, không lẽ cô ta nghĩ rằng tên Bạch đại sư đó có thể cứu được mọi người sao? Tôi có thể làm, nhưng làm ơn anh nói cho sạch sẽ một chút, nếu không thì mấy người tự đi mà làm. Được rồi, chúng tôi không nói nữa. Nhưng hai người nhanh cày chân lên đi. Tôi cũng không nói nhiều nữa. Nhớ kỹ đây, tuyệt đối đừng nhìn xuống đáy giếng. Yên tâm đi, tôi tự biết chừng mực. Chuyện gì thế này? Sao mãi vẫn chưa thể đánh nhỉ? Chắc cũng xuống được hơn 50 mét rồi đấy. Cái giếng này sâu thật, nhưng mà giếng cạn mà cũng dễ hiểu thôi. Xuống đi, hiểu sâu nhỉ? Ây da, cuối cùng cũng thấy đáy rồi. Cảm giác cái giếng này phải sâu đến cả 100 mét. Đang là Có ai lại đào giếng sâu đến mức này không chứ? Vấn đề là đây chẳng phải là giếng cạn sao? Sao vừa nãy tôi lại nghe thấy tiếng nước chảy nhỉ? Cái giếng này là mắt trận vì sát khí đang tụ lại lúc này. Chắc chắn đã hóa thành thực thế rồi. Đến lúc đó thứ múc lên không phải là nước mà là sát khí. may mà tôi không đi múc nước. Múc một số sát khí này lên, anh mà biết tiếp xúc quần có ảnh hưởng gì đến cơ thể không? Biết thế này đám người này đúng là hạng tồi tệ. Tôi chẳng biết động lòng chắc ẩn làm gì. Tôi đại khái hiểu chuyện là thế nào rồi chứ. Cái gì? Lát nữa nói sau, cứ múc nước trước đi. Nhưng không có vấn đề gì chứ? Vụ nhỡ bốc lên rồi, cửa mở toang ra thì tính sao? Yên tâm đi, cửa chắc chắn sẽ không mở đâu, tôi biết. Kẻ đứng sau đang tính toán chuyện gì rồi. Còn phải cảm ơn anh Triệu Hạo này, nếu không tôi thật sự không nghĩ ra được. Được vậy thôi, nghe theo Bạch đại sư. Sao sợi dây này nặng thế? Chẳng phải chỉ là một số nước thôi sao? Sao cảm giác nặng đến mấy trăm cân vậy? Dù bên trong có chứa đầy vàng thì cũng chỉ nặng đến thế này thôi chứ lòng. Hai người các anh em là kéo không nổi đâu. Hay là gọi thêm mấy người nữa? Không cần đâu, hai chúng tôi là đủ rồi. Anh thế mà xách nổi à? Chẳng lẽ anh cũng là người thức tỉnh linh năng? Không đúng, tôi thấy trên người anh chẳng có chút dao động linh năng nào. Chẳng phải chỉ là một số nước sao? Có gì mà huyền bí thế chứ? Không phải các người đang ra vẻ thần bí đấy chứ? Đây là sát khí thực thể hóa cân nặng sánh ngang với vàng bạc. Nếu không có thủ đoạn đặc biệt chỉ dựa vào sức người, hai người căn bản không kéo lên được đâu. Ồ, tôi trời sinh sức mạnh phi thường. Sao vẫn chưa tới đấy vậy? Tôi sắp kiệt sức rồi, đến bao giờ mới xong đây? Anh phối hợp chút đi, chỉ cần dùng sức lực là được, tôi xách lên được. Được. Sao tôi cảm thấy càng lúc càng thối thế nhỉ? Thứ múc lên không phải là một số phân đấy chứ? Sao lại đứt được chứ? Nếu cái này mà đứt chúng ta phải ra ngoài bằng cách nào đây? Đợi đã, đừng nhìn xuống đáy giếng. Vút xong, hỏng bét rồi. Sao tôi cứ cảm thấy bỗng dưng lạnh lẽo hẳn lên thế này?
Đầu xanh thằng cha triệu họ kia. Bạch đã nhìn xuống đại giếng kia dây thừng còn bị đứt nữa, giờ tính sao đây? Chúng ta không chết ở đây chứ? Triệu họ cậu còn nhìn cái gì ở đó thế, mau lại đây đi. Không thể nào, không thể nào. Không phải mày chết rồi sao? Sao mày có thể còn ở đây được? Lưu đại sư, cứu tôi với. Chuyện này tuyệt đối không thể. Đây chắc chắn là ảo giác. Cái đồ đáng yêu như mày sao có thể còn sống được chứ? Hỏng rồi, bị oán khí nhập thân rồi. Mày muốn bóp cổ tao à? Nhưng lúc mày sống tao còn chẳng sợ. Chết rồi mà còn muốn lấy mạng tao. Mới đi, đồ đáng yêu. Không xong rồi. Thiên địa huyền hoàng hạo nhiên chỉnh ký. Chắc phải làm sao đây? Sao cảm thấy mọi chuyện có gì đó không ổn rồi nhỉ? Cô hỏi tôi thì tôi hỏi ai? Xong rồi, thế là xong đời rồi. Thứ này vốn dĩ là cực sát, giờ lại còn ăn thịt người sống. Tiếp theo, e là sẽ to chuyện dụng. Biến thành cương thi sao? Trong giới trừ tà của chúng tôi, dơ bẩn chia làm hai loại âm và sát. Âm chính là quỷ hồn không có thức thể. Loại quỷ hồn này thường có thủ đoạn đặc biệt, nhưng chỉ cần đối phó đúng cách thì giải quyết không hề khó. Vậy còn sát? Sát chính là cương thi có thức thể. Đạo quỷ bất ổn có phát sâu. Ngay cả vũ khí nóng cũng không làm gì được. Muốn giải quyết được, chỉ có thể dùng mạng người để lấp vào. Vậy nói thế nghĩa là chỉ cần cương thi xuất hiện thì hết cứu sao? Cương thi chỉ là có thực lực cơ bản mạnh thôi, giới hạn thực ra không cao bằng quỷ linh. Quỷ linh đạt đến cấp S dù chỉ là gọi tên nó thôi cũng phải chết, còn cương thi chỉ cần pháp sư trừ tà từ cấp I trở lên đều có thể giải quyết gọn gàng. Vậy Lưu đại sư, ông có giải quyết được không? Tôi chẳng qua cũng chỉ là một kẻ tép siêu cấp si thôi. Nếu không tôi đã ra ngoài làm nhiệm vụ từ lâu rồi. Còn cần gì phải đến cái bệnh viện này rồi ẩn mình lâu như vậy sao? Vậy phải làm sao? Có phải chúng ta đều sẽ chết ở đây không? Biết thế thì đã nghe lời bác sĩ Khương rồi. Tuy là chết rồi chết rồi, nhưng ít ra còn sống thêm được vài ngày. Thế này ấy rồi. Tất cả chúng ta đều phải chết thôi. Không còn cách nào khác, tôi chỉ có thể gọi tổng bộ chi viện thôi. 怎么办？真的可以吗？一定要成功！ Gọi tổng bộ tôi là Lưu Hàm. Ở đây có chút ngoài ý muốn. Chưa. Không, ngươi đừng qua đây. Ta không có ý giết ngươi mà. Lúc đó nếu ngươi ngoan ngoãn một chút, chẳng phải sẽ không chết sao? Ta cũng không cần bị đồng đến cái nơi quỷ quái này. Thành ngươi, đều thành ngươi hết. Đau quá, đành quá, cầu xin ngươi tha cho ta. Ta thật sự biết lỗi rồi. Ngươi muốn ăn người tôi có thể dẫn được mà. Phía trên có rất nhiều người sống. Khi của ta ra làm mấy đứa con gái đó thì chắc chắn ngon hơn. Đây là giọng của Triệu Hạo. Cái tên Triệu Hạo này đúng là không ra gì. Bản thân sắp chết đến nơi rồi, còn muốn kéo chúng ta chết chung nữa. Chuyện gì thế này, chẳng phải tôi gọi cho tổng bộ sao? Tại sao lại nghe thấy giọng của Triệu Hạo? Không lẽ điện thoại bị hỏng rồi? Tôi đã nói rồi mà, nếu trừ ma thì biết tình hình ở đây thì đã sớm phái người đến rồi. Thành ra chúng ta có pháp sư trừ ma cấp S trấn giữ mà. Vậy cuộc gọi này có vấn đề? Cuộc gọi lúc nãy chắc cũng có vấn đề luôn hả? Thực ra cuộc gọi sớm nhất bảo chúng ta ra bờ giếng, không phải do tổng bộ gọi đến mà là do thứ dơ bẩn đó đang tác quái. Không thể nào, dù sao tôi cũng là pháp sư trừ ma, nếu lại yêu ta làm loạn lẽ nào tôi lại không cảm nhận được dao động sao? Nhưng cuộc điện thoại vừa rồi, anh cũng đâu có thấy dao động gì bất thường đâu nếu không phải đầu dây bên kia là giọng của Triệu Hạo. Dù sao đi nữa, chuyện cũng đã xảy ra rồi. Giờ có hối hận cũng đã muộn. Chúng ta nên tính xem tiếp theo phải làm sao để vượt qua kiếp nạn này mới được. Tuy thực lực của tôi không cao siêu cho lắm, nhưng dù sao cũng là người mạnh nhất ở đây. Mọi người cứ nghe tôi chỉ huy là được chứ. Lưu đại sư, này khiêm tốn quá rồi, siêu diện ma đối với chúng tôi những người bình thường mà nói là những nhân vật cao vời vợi đấy. Không nghe lời nhảy thì còn nghe ai được nữa. Dù cương thì rất đáng sợ, nhưng thực ra cương thì mới sinh cũng chẳng là gì. Chỉ cần không để nó hút đau máu người, kết hợp thêm vài thủ thuật nữa là vẫn có thể khắc chế được nó. Đúng vậy, nên việc chúng ta cần làm tiếp theo chính là tránh để thương vong. Chỉ cần chúng ta tập trung lại, đừng để bị hạ gục từng người một thì cơ bản là sẽ ổn thôi. Hơn nữa cương thì có một điểm yêu chí mà, đó là sợ ánh nắng mặt trời đợi đến ban ngày. Chúng ta có thể nghỉ ngơi thoải mái rồi yên tâm đi. Tổng bộ bên ngoài chắc chắn đã nhận ra điều bất thường ở đây rồi, chỉ cần cầm cự qua đêm này, tổng bộ nhất định sẽ đến chi viện kịp thời. Bạch đại sư làm vậy có ổn không ạ? Nếu là trong tình huống bình thường thì làm vậy đương nhiên không sai, hay đúng hơn là một cách giải quyết chuẩn như sách giáo khoa vậy. Vậy thì tốt quá, tôi thật sự sợ lại xảy ra chuyện gì nữa. Đương nhiên tôi chỉ nói là trong tình huống bình thường thôi, rõ ràng là bây giờ không phải tình huống bình thường. Vậy chẳng lẽ là chúng ta đang làm việc vô ích sao? Đầu tiên đây không phải màn sương mù che mắt bình thường, làn xung đột này chỉ đến từ một nơi duy nhất, đó chính là phố quỷ. Chúng ta đang ở phố quỷ sao? Đúng vậy, phố quỷ là nơi giao thoa giữa địa ngục và nhân gian, là một không gian xám ở giữa tại nơi này. Người sống và những thứ quỷ dị có thể cùng nhau tồn tại. Người sống sẽ không bị tà khí xâm chiếm, những thứ quỷ dị đương nhiên cũng không bị thiên đạo ràng buộc ở nơi này. Kẻ mạnh là kẻ làm chủ. Vậy chẳng lẽ đợi đến sáng cũng vô ích sao? Không chỉ vậy đâu, lúc này e là ở Giang Thành không còn bệnh viện này nữa. Cho dù tổng bộ chú Marty nhận ra điều bất thường, cũng không tìm được đường đến phố quỷ đâu. Vậy chẳng lẽ chúng ta chỉ có thể nguy trừ chết sao? Muốn từ phố quỷ trở về nhân gian đúng là hơi rắc rối, dù là tôi cũng rất có làm được. Nếu vậy thì chúng ta phải ở cái nơi quỷ quái này cả đời sao? Đây không phải là vấn đề có muốn hay không, đồ ăn cũng không đủ nữa. Tôi luôn tin vào một nguyên tắc, chỉ cần làm theo nguyên tắc này thì cơ bản mọi vấn đề đều sẽ được giải quyết. Nguyên tắc gì? Không giải quyết được vấn đề thì giải quyết kẻ đặt ra vấn đề là xong. Chỉ cần xử lý con cá chết nhỏ đó,
Không còn sức mạnh quy tắc của nó chống đỡ chúng ta tự nhiên sẽ trở về được thôi. Anh nói nghe có lý đấy. Nhưng con cá chép nhỏ là cái gì? Bạn thể có ly giang đại vương đó Chính là một con cá chép. nhờ có duyên xảo hợp nút được một viên nhiệt long đài nên mới dám làm mưa làm gió ở cái xó xỉnh này. Nghe ý của anh. Thì ly giang đại vương này thực ra rất dễ đối phó. Nếu là kiếp trước của tôi chỉ là rác rưởi bị xử trong đốt nhạ, nhưng giờ tôi mất hết công lực rồi, tạm thời vẫn chưa làm gì được hắn. Hả? Này Không Châu và Bạch Dạ, tao để mắt tới tụi mày lâu rồi đấy. Tụi mày cứ lẩm bẩm suốt chẳng dừng lại tí nào. Sao hả? Kế hoạch của tao hiểu rõ cả chưa? Chẳng thèm nghe luôn. Xem ra kế hoạch của tôi không lọt nổi vào mắt xanh của Bạch Đại sư ngài rồi. Đúng vậy, chỉ là một kế hoạch nộp mạng, nghe cũng như không. Mấy việc lãng phí thời gian tôi không bao giờ làm. Vốn dĩ còn tưởng đắc tội Lưu Hàm trước đó, sợ là sẽ bị hắn nhắm vào. Giờ thì hay rồi, lại có một kẻ ngây thơ thượng nguyện đứng ra chịu trận thay tôi. Hả? Dù tôi cũng thấy tên Lưu Hàm này không đáng tin lắm, nhưng dù sao vẫn còn hơn Bạch Dạ chứ nhỉ. Chẳng biết bác sĩ Khương đó bị làm sao nữa. Đúng là bị điên thật rồi. Được lắm Bạch Dạ, anh không nghĩ mình thật sự là cao thủ tuyệt thế đấy chứ? Ít nhất anh chẳng phải cao thủ gì đâu. Thậm chí ngay cả quy tắc cơ bản nhất anh còn chưa nắm rõ, mà đã tới sắp đặt kế hoạch này nọ. Được, nếu thầy Bạch đã có cao kiến, vậy mời thầy Bạch nói thử xem, rốt cuộc chúng ta phải làm gì? Anh vừa nói nơi này là đất thực sát, có cương thi tồn tại. Điều này thì không sai. Chẳng qua là nhắc lại lời tôi thôi. Cứ ngỡ mình tài giỏi lắm. Đúng như anh nói, hiện tại chúng ta đang gặp nguy hiểm. Và để giải quyết rắc rối này, có hai cách. Anh không định lặp lại cách của tôi đấy chứ? Thứ nhất, cương thi rất khó đối phó, nhưng ta có thể nhân lúc nó chưa đủ mạnh, ra tay trước để giành lợi thế tiêu diệt nó. Tiêu diệt? Anh nói nghe dễ nhỉ? Nó đang cố tình lẩn trốn hấp thụ tinh hoa trang để mạnh lên. Anh định tìm nó kiểu gì? Chẳng lẽ chui xuống cái giếng này? Đến lúc đó cương thi chưa thấy mà mình đã bị sát khí nhập thân mà chết. Hay là định sới tung cái bệnh viện này lên? Hoàn toàn có thể tiến ra ma chảnh. Đám ma chảnh đó là tay sai của cương thi. Trên người chúng có hơi thở cương thi. Dựa vào hơi thở của chúng dụng đạo hồn thuật là tìm được vị trí của cương thi thôi. Hả? Này thầy Bách, đừng có tấu hài nữa. Dù tôi không phải dân chuyên nghiệp chỉ là một bác sĩ thì tôi cũng biết ma chảnh là gì là do người bị khổ ăn thịt biến thành. Câu là ma cho hổ, anh chưa nghe qua bao giờ à? Cùng công tôi cứ tưởng anh là cao nhân. Tôi đúng là ngây thơ quá mà. Thầy Bạch à, xem ra cách thứ nhất này không ổn rồi, mọi người đều không đồng ý. Vậy cách thứ hai là gì? Cách đầu tiên đã tệ hại thế này mà còn bắt nghe cách thứ hai sao? Tôi không có tâm trạng để đùa đâu. Đúng thế. Đừng để hắn lãng phí thời gian nữa. Cạn lời thật sự. Cách thứ hai, đây là phố quỷ, ở đây có quy tắc riêng của nó. Ở đây người đi đường người, quỷ đi đường quỷ, cho nên bắt buộc phải sống theo đúng quy luật sinh hoạt thường ngày. Ai cần về phòng bệnh cứ về phòng bệnh, ai cần đi làm cứ đi làm, giả vờ như mọi chuyện chưa từng xảy ra. Nếu không thì sao? Nếu không sẽ bị phố quỷ đồng hóa. Hành động tập hợp mọi người lại của ông đã hoàn toàn vi phạm quy tắc này rồi. Đến lúc đó, cương thi có khi còn chưa kịp ra tay thì đã có thương vong xảy ra rồi. Cười chết tôi rồi, anh hài hước thật đấy. Phố quỷ cái gì chứ, tôi chưa từng nghe qua cái thứ này bao giờ. Anh còn tự bịa ra được một bộ quy tắc ứng xử riêng cơ à? Tôi bái phục trí tưởng tượng của anh đấy. Không đi viết tiểu thuyết đúng là phí của rời. Lưu đại sư, đừng chấp nhận với hạng người này. Hắn ta là đồ thần kinh, sống trong thế giới của riêng mình thôi. Chúng ta cứ lo xong việc của mình trước đi. Xem ra mọi người đều coi thường hai cách của tôi. Chứ còn gì nữa, cách thứ nhất đến logic còn chẳng thông, cách thức vớ vẩn. Cách thứ hai lại càng là bắt mọi người đi nộp mạng. Ai về nhà nấy, thế chẳng phải để cương thi tiêu diệt từng người một sao? Là môn đi, cho dù anh không biết gì thì cũng phải xem phim rồi chứ. Không nguy hiểm mà lại tách nhau ra, chỉ khiến anh chết nhanh hơn thôi. Tin hay không tùy các người, dù sao tôi cũng đã nói rồi. Tôi về phòng bệnh nghỉ ngơi đây. Anh không được đi, bây giờ cương thi đang lộng hành. Như nó hút máu của kẻ đi lẻ như anh, chẳng phải chúng tôi sẽ càng nguy hiểm hơn sao? Hắn muốn chết thì cứ để hắn đi chết đi. Dù sao thì bất kể thế nào trời sáng rồi, tổng bộ sẽ đến tiếp ứng cho chúng ta thôi. Vậy xin hỏi còn ai muốn hành động cùng vị Bạch đại sư này nữa không? Bạch Dạ đã không thể nói lý lẽ với bọn họ, chúng ta đi thôi. Bác sĩ Khương, tôi không biết tên Bạch Dạ này đã cho cô uống bùa mê thuốc lú gì, nhưng tôi khuyên cô đừng lấy mạng sống của mình ra để đánh cược. Đa tạ Lưu đại sư đã quan tâm, có điều tôi tin Bạch Dạ. Ôi trời, Lưu đại sư, ngài đừng vì chuyện nhỏ này mà tức giận. Ngài xem, chẳng phải chúng tôi vẫn luôn tin ngài sao? Nói ra cũng được cười thật. Dạo này tôi cũng có chút thiện cảm với bác sĩ Khương này, nhưng không ngờ cô ta lại là hạng người không biết điều như vậy. Coi như qua chuyện này mà nhìn rõ mọi người. Cái cô bác sĩ Khương đó bình thường lúc nào cũng ra vẻ coi trời bằng vùng.
Chỉ là hắn có mắt không trồng thôi Lưu đại sư. Nếu ngài muốn tìm bạn gái, có thể cân nhắc tôi được không? Sao? Cái đức hạnh của cô không được soi gương lại mình đi. Cô mà đòi xứng với Lưu đại sư sao? Người ta là bậc thầy trừ tà đã thức tỉnh linh năng đế cao cao tại thượng nhân tài kiệt xuất của nhân loại, cô là cái thá gì chứ? Thôi đủ rồi, còn chưa đủ loạn sao? Đưa các bệnh nhân và bác sĩ sắp xếp chỗ nghỉ ngơi cho họ. Tối nay chúng ta cứ tạm bỡ ở hậu viện này đi. Tôi cũng dễ bề trông nom mọi người, nếu có chuyện gì, tôi sẽ ra tay cứu giúp ngay lập tức. Yên tâm đi, chúng tôi sẽ thu xếp ổn thỏa. Bạch đại sư ban nãy tại sao ngài lại biện ra cách thứ nhất vậy? Nếu ngài nói thẳng cách thứ hai, mọi người có lẽ đã không cười nhạo ngài như thế. Cô nghĩ tôi đang nói nhảm sao? Thành ngữ vị hồ thác chẳng ai cũng biết rồi. Trước khi sự quỷ dị trỗi dậy, mỗi năm có bao nhiêu người chết dưới miệng hồ, làm gì có cái gọi là ma chảnh. Đây coi như là một sự hiểu lầm. Người xưa ghi chép lại chuyện này, vốn dĩ gặp phải một con hổ đã bị luyện thành cương thi, bị ma chảnh đeo bám trong lúc tháo chạy, mới cho rằng những người bị hổ ăn thịt đều sẽ biến thành ma chảnh. Thực chất đây chỉ là một thủ đoạn của cương thi, chỉ cần là người tương đối phó với cương thi đều sẽ biết quy luật này. Lưu Hàm đó không phải người của chú Ma Ti sao? Sao anh ta lại không biết chứ? Rõ ràng là với thiên phú của anh ta, dù có nỗ lực cả đời cũng không đối phó nổi cương thi. Mấy kiến thức này không cần thiết phải truyền thụ cho anh ta, dù sao nếu gặp cương thi cũng chỉ có con đường chết. Biết nhiều quá ngược lại còn chết nhanh hơn. Chẳng thà không biết gì cả. Lao mà chạy trốn còn có chút hy vọng sống sót. Như đúng là đạo lý này thật. Vậy Bạch đại sư, tiếp theo chúng ta nên làm gì đây? Cứ theo lời cô nói về phòng của mình đi. Giả vờ như mọi thứ vẫn bình thường. Việc này liệu có ổn không? Mộ nhỡ cương thi tìm đến tận cửa. Không định cứu thêm người nữa à? Ngài đừng trêu chọc em nữa. Em biết trước đó là do lòng thương hại của em trỗi dậy. Giờ em cũng đã hiểu đạo lý ngài nói rồi. Đôi khi cứu người khác lại có thể hại chính mình. Trước khi con nắm chắc hoàn toàn, nếu không thì tốt nhất là thân ai này lo. Cuối cùng cũng đã thông suốt rồi đấy. Tiếp theo, nhiệm vụ chắc chắn là về phòng. Dù sao thì cứ như tôi vừa nói, ở đây người đi đường người, ma đi đường ma. Cứ lần theo quy tắc này hành sự, chắc chắn sẽ giảm bớt khả năng bị tấn công. Chủ động tấn công sao? Ý ngài là nếu chúng ta làm vậy, con cương thi kia có khi sẽ không tấn công chúng ta nữa. Tôi đâu có nói nơi này chỉ có mỗi cương thi. Còn có những thứ dơ bẩn khác nữa. Làm ơn đi, đây là quỷ nhai đấy, nghiệt vật hoành hành khắp nơi. Cô nghĩ xem, đột nhiên xuất hiện một đám người sống thế này, đã thế còn tụ tập chống đối, gây ra hoảng loạn. Nhưng hành động đó sẽ khiến họ giống như ngọn đèn trong đêm tối, thu hút sự chú ý của lũ nghiệt vật kia. Sao vậy? Có gì thì nói đi. Bạch đại sư, em hơi sợ. Tối nay em có thể ngủ cùng ngài không? Sao thế? Con chưa gả cho tên tiểu lý ngư đó mà đã muốn cắm sừng hắn rồi à? Bạch đại sư, ngài thừa biết ý em không phải vậy mà. Được rồi, tôi chỉ đùa chút thôi, tôi vốn dĩ cũng đã dự tính như vậy, để cô về phòng một mình tôi cũng không yên tâm. Bộ nhớ cô mà chết thì coi như xong đời thật đấy. Tại sao em chết thì lại xong đời? Cô mà chết, tên tiểu lý ngư kia có thể lợi dụng quy tắc quỷ dị để dẫn dụ cô vào thủy phủ dưới vực, rồi đến lúc đó muốn rời khỏi quỷ nhai này thì đúng là khó càng thêm khó. Anh lại muốn nói gì nữa? Cứ nói đi đừng ngại. Đừng có như bị tà bón thế. Cái kiểu cứ ấp a ấp úng. Anh mới tao bọn ấy. Tôi chỉ là thấy tò mò thôi. Người bản lĩnh như anh sao lại cứu tôi? Thậm chí còn vì cứu tôi mà không kết trở thành kẻ tâm thần. Vì tôi đã liên kết với hệ thống. Hệ thống yêu cầu tôi phải bảo vệ cô. Hoàn thành nhiệm vụ sẽ có phần thưởng. Không muốn nói thì có thể thôi. Biết đại một kẻ lý do lừa tôi là sao chứ? Đúng rồi, vào đến phố quỷ rồi. Ở đây còn nước nóng không? Tối nay bị dạ toát mồ hôi hột. Cứ thấy người ngọn dính dính. Có đây, cô cứ đi trước đi. Đúng là chẳng coi mình là người ngoài. Có người đàn ông ở đây mà đã chạy đi tắm rồi. Không sợ tôi nhất thời kích động làm chuyện bậy bạ sao? Máu gà trống, mồi chó đen, gạo nếp, dây mức tàu. Đối phó với một con cương thi trắng mới thành hình chắc là đủ rồi. Tiếc là lúc này không có nguyên liệu làm thiên hồn phiên. Nếu không, làm ra được thiên hồn phiên, đừng nói là con cá chép nhỏ ở sông Lì, cho dù là con gà trống lớn ở tỉnh Tây kia, cũng chỉ là bị hạ gục trong nháy mắt. Nhà vệ sinh của anh sao đến đôi dép cũng không có thế? Bình thường không tắm rửa à? Đúng rồi, từ khi ý thức trở về từ thế giới đó, tôi chưa từng tắm qua. Cần dép làm gì chứ? Hả? Vậy chẳng phải người anh bẩn lắm sao? Không đúng, sao tôi không ngửi thấy mùi hôi nhỉ? Ngược lại còn thấy người anh thơm thơm, giống như mùi trên người trẻ con ấy. Tôi sớm đã thịt cóc rồi, ngay cả đại tiểu tiện cũng không cần. Trên người không một hạt bụi, đương nhiên không cần tắm. Còn về mùi hương cô nói, đó là cảnh giới phúc quy ư anh nhi, chứng tỏ tôi đã luyện thành vô cấu chi khu rồi. Tu vi thâm hậu, lợi hại thật đấy. Tu vi thâm hậu, đúng là lợi hại thật. Cái gì đây, anh đang làm gì vậy? Chỉ mực tàu y muốn đo chính khí của đất trời. Dùng chỉ mực tàu này vẽ thất tình bắt đầu trận yêu tà không thể xâm phạm, cho nên tối nay cô có thể ngủ ngon rồi. Lúc trước tôi cứ thắc mắc mãi, rõ ràng anh rất lợi hại, còn có thể dùng kim quang đó diệt địch. Tại sao bên trường Ma Ti lại không cảm nhận được dao động linh năng của anh? Hơn nữa những thủ pháp anh dùng, đúng là chưa từng nghe thấy, cũng chưa từng thấy bao giờ. Tôi cảm thấy dù là người bình thường, dùng những cách này của anh cũng có thể đối phó được lũ quỷ. Theo lý mà nói, nếu có cách này, chính quyền đã sớm phổ biến cho đại chúng, có thể tăng tỷ lệ sống sót lên rất nhiều. Cái gọi là chú ma sư coi như là một loại dị năng,
Cái họ chú trọng là dùng sức mạnh áp đảo, dựa vào linh năng mạnh mẽ của bản thân để đối phó với những thứ quỷ dị. Nhưng nếu đối phương mạnh hơn cô thì hoàn toàn không thể thắng nổi. Còn tôi tu luyện thiên sư đạo, luyện một luồng tiên thiên chi khí có thể lấy 4 lạng đẩy ngàn cân. Dù có gặp kẻ địch mạnh không thể giải quyết cũng có thể dùng vài cách để chống cự. Đại khái là ý như vậy. Hiểu rồi, không cùng một hệ thống sức mạnh, nhưng không thể kiểm tra được. Và rõ ràng là hệ thống sức mạnh anh tu luyện cao cấp hơn hẳn một bậc bạch đại sư. Anh của Mai xế tóc không, tôi muốn xế tóc. Dùng nắng gột rửa thân, dùng trăng rèn luyện hình, ngàn ta vạn uế, theo gió bụi tan biến. Xong rồi. Thật vậy mà khô luôn rồi này, hơn nữa cảm giác có một luồng gió chạy trên da tôi, khiến người tôi sảng khoái hơn hẳn, giống như vừa đi nhà tắm công cộng tẩy trần vậy. Đây là thuật pháp chỉ thế bạch đại sư tôi học được không? Vô cấu tịnh trần quyết với thiên phú của cô, khổ luyện 3 năm là đại khái học được rồi. 3 năm nữa không biết tôi còn sống không nữa. Cầm lấy đi, đây là lá bùa ghi vô cấu tịnh trần quyết trong vòng 1 tháng. Trên người cô sẽ không bị bất kỳ thủ uế tạp nào bám vào. Bạch đại sư anh tốt với tôi quá, yêu anh chết mất. Xin lỗi, Bạch đại sư, vừa rồi tôi hơi phấn khích quá. Không sao. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì? Đi tìm con cương thi đó sao? Con cương thi này vừa mới hồi phục nhờ hút máu Triệu Hạo, bây giờ là lúc nó yếu nhất và cũng cần củng cố nhất. Chắc chắn nó sẽ trốn ở nơi cực âm cực xa để tiêu hóa. Chứ những nơi như bệnh viện tâm thần này, nếu không có 100 thì cũng có vài chục chỗ như vậy. Tìm kiếm mù quáng là hạ sách. Vậy thượng sách là gì? Không thể mũi chó chết được đâu. Theo lời anh nói, đêm nay những người bên ngoài chắc chắn sẽ thương vong nặng nề. Nếu đêm nay không giải quyết con cương thi đó, đợi đến ngày mai nó hút hết số máu thịt kia thì sẽ rất khó đối phó. Cho Triệu Hạo vừa mới chết hồn phách bị con cương thi đó giam giữ, sẽ nhanh chóng hóa thành trương quỷ mới. Chinh tần quỷ oán khí nặng nhất cũng là lúc dễ bị sai khiến nhất. Cương thi chắc chắn sẽ phải hắn ra dò đường hoặc dẫn dụ con mồi tiếp theo, chỉ cần đi theo hắn là có thể tìm thấy nơi ẩn náu của cương thi. Cái tên Triệu Hạo này sống đã là một tai họa, chết rồi còn hóa thành trương quỷ gây rắc rối. Nếu tôi không đoán nhầm, mục tiêu hàng đầu của hắn chắc chắn là cô. Hả? Tôi á? Này, con cương thi đó là thuộc hạ của Tiểu Lý Ngư, và nhục thân của cô lại là thể chất cửu âm huyền nữ, hút máu cô một lần bằng cả ngàn huyết thực khác. Nó còn có thể biến hồn phách của cô thành trương quỷ để dâng lên cho đại vương của nó một mũi tên trúng 2 đích, cho nên ý anh là Triệu Hạo sắp tìm đến tôi rồi sao? Tiếng gì vậy? vừa nhắc Tào Tháo đến ngay. Chứng tỏ suýt đến rồi. Sao không phải là Triệu Hạo mà lại là bố thôi? Châu Nhi, con có ở trong đó không? Bà đến đón con đấy. Bên ngoài nguy hiểm lắm, đi với bà sẽ đưa con rời khỏi đây. Châu Nhi, mở cửa đi mà, là ba đây. Đừng sợ, bà sẽ bảo vệ con. Chúng ta về nhà thôi, rời khỏi cái nơi quỷ quái này. Hương Châu, ta biết mày ở bên trong, mở cửa mau cho tao vào trong. Cứu tôi với người đàn bà đó, nói chỉ cần cô mở cửa là sẽ tha cho tôi. Con khốn này, sao mày có thể thấy chết mà không cứu? Bây giờ mở cửa vẫn còn kịp đấy. Đợi tao thông cửa, vào lúc đó tao sẽ cho mày chết không toàn thây. Lát nữa đợi hắn kiệt sức rồi cô hãy mở cửa. Giả vờ như bị hắn mê hoặc. Cầm lấy những thứ này hắn sẽ không làm gì được cô đâu. Đi theo hắn là có thể tìm thấy con cương thi đó. Nhớ kỹ, suốt quá trình không được chớp mắt, chỉ cần chớp mắt là sẽ đánh động nó ngay. Trong thời gian ngắn, con thây ma đó chắc chắn không giảm máu mặt. Đợi nó phát triển đủ mạnh, ngay cả tôi đối phó cũng sẽ hơi rắc rối đấy. Tôi nhớ rồi, yên tâm, lần này tôi tuyệt đối không làm vướng chân đầu. Bất kể nhìn thấy cái gì, bất kể ai gọi, cô cũng phải giả vờ không nghe thấy. Tôi sẽ theo ngay sau cô, sẽ không có bất kỳ nguy hiểm nào đâu. Hơi thở người sống. Hương Châu, con khốn này quả nhiên là ở bên trong. Mau mở cửa cho tao. Hương Châu, mau ra đây. Đừng tưởng có thể trốn trong đó cả đời, chỉ cần cô ra đây tôi đảm bảo cô sẽ được chết thanh thản. Giả vờ sợ hãi diễn cho đạt một chút. Triệu Hạo, tại sao anh chết rồi cũng không chịu tha cho tôi? Dù sao tôi cũng từng chữa bệnh cho anh mà. Anh không thể như chút ân nghĩa nào sao? Anh muốn cô chữa bệnh cho tôi, vốn dĩ tôi chỉ giả vờ bị tâm thần thôi. Vậy mà cô còn bắt tôi uống chlorpromazine, tiêm thuốc an thần cho tôi. Lát tôi đang ngày sống rồi chết rồi, tôi chỉ muốn ăn tươi nuốt sống cô, uống máu của cô. Tôi chỉ muốn chữa khỏi bệnh cho anh. Ai mà biết anh giả vờ chứ? Cầu xin anh mau đi đi. Sau này lễ Tết tôi sẽ đốt tiền vàng cho anh. Làm gì còn có sau này. Những kẻ ở đây đều phải chết. Cô mau ra đây đi. Bây giờ mà chết thì còn được nhanh gọn chút. Tôi không tin, tôi nhất định có thể. Giả vờ suy sụp tinh thần, sau đó mở cửa. Nhớ kỹ,
phải duyệt ánh mắt vô hồn vào, tuyệt đối không được chớp mắt. Cha, xem ra hù dọa có tác dụng rồi. Đúng là một cô bé đáng yêu. Khương Châu, mong mà cửa tôi cũng là vì tốt cho cô Thối chết sớm thì sẽ không còn sợ hãi nữa. Lại còn được gả cho đại vương hưởng tận vinh hoa phú quý. Đi theo tôi đi. Cái thế đã đi dạy rồi. Lát nữa phải đi chân đất lại còn phải chịu giày vò nữa. Nhắc mới nhớ, bổ huyết y trên người Khương Thi cũng là vật liệu quan trọng để luyện thiên hồn phiên. Nhưng xem ra Nhiên lại có vẻ chưa đủ. Không biết có thể dùng thủ pháp đặc biệt để giải quyết vấn đề này không? Đó chẳng phải là Khương Châu sao? Phía trước cô ta là Triệu Hậu. Triệu Hậu chẳng phải đã chết rồi sao? Đây là oan hồn của Triệu Hậu đang tác oai tác quái. Xem ra nơi này có chốt quỷ dị. Sau khi chết có thể hóa thành lệ quỷ hại người. Nếu vậy thì mọi người phải cẩn thận đấy. Nếu lỡ như người chết nhiều quá, ngay cả tôi cũng không đối phó nổi đâu. Giờ tính sao đây? Nếu Khương Châu mà chết, chẳng phải cô ta cũng sẽ hóa thành lệ quỷ hại chúng ta sao? Hay là chúng ta đi cứu cô ấy đi? Chỉ là một oán hồn cấp đê hèn mọn thôi mà, tiện tay là diệt được ngay. Nếu bác sĩ Khương đây đã không coi trọng cách của tôi, đã muốn tìm chết, thì cứ chịu theo ý cô ta đi. Đúng vậy, lời lành khó khuyên kẻ muốn chết. Từ bi không độ kẻ tự thuê tương sống. Nếu Khương Châu đã tự tìm đường chết, chúng ta việc gì phải xen vào, để khỏi bị cô ta oán trách về sau. Cái tên Bạch Dạ đó đúng là hại người. Sao mới chết không phải là hắn chứ? May mà chúng ta không nghe lời sằng bậy của hắn. Nếu không giờ này chẳng biết ai phải chết đâu. Đúng thế, đều nhờ cả vào Lưu đại sư. Nếu không tôi cũng chẳng biết phải làm sao nữa. Quả nhiên Bạch đại sư đã đúng. Rõ ràng tôi muốn cứu họ, kết quả là đám người này lại đứng nhìn tôi chết, chẳng hề có ý định cứu giúp gì cả. Nhưng mà chân tôi đau quá. Bạch Dạ, khi nào mới xong đây? Cứ thế này thì ra tôi chảy hết mất hồi. Sắp rồi, sắp được giải thoát rồi. Tiếc quá, một mỹ nhân xinh đẹp thế này, biết trước là sẽ chết. Hôm nay tôi nên cứng đoạt cô ta luôn cho rồi. Giờ thì hay rồi, có lòng mà không có sức. Chúng ta thấy chết mà không cứu thật sao? Bác sĩ Khương sẽ chết thật đó. Thật ra tôi thấy cô ấy khá vô tội. Cô ấy cứ bị Bạch Dạ làm cho mê muội đầu óc. Tôi đã cảnh báo cô ta đừng có đi theo tên viên đó rồi. Giờ bị lệ quỷ đòi mạng, chẳng thể trách ai được. Cô ta chết cũng tốt, con lệ quỷ đó có được vật tế, biết đâu sẽ chịu yên ổn một lát. Câu giờ cho chúng ta đến lúc trời sáng, tất cả lo mà giữ lấy vị trí của mình, đừng có ai mà lộn xộn. Nguồn gốc sát khí chắc là ở ngay sau đống đồ đạc kia, nhưng lát nữa đợi con Khương Thi đó xuất hiện, chút ít là giải quyết được thôi. Đây là mùi gì thế này? Mùi máu, mùi bùn đất, còn có mùi ngọt lịm và hôi thối. Dưới đất dẫm lên cũng dính dính. Vẫn chưa xong sao? Không xong nhanh là tôi nôn ra đấy. Bác sĩ rằng, đến nơi rồi, đi vào nào, vào đi thôi. Chỉ cần vào trong là giải thoát rồi. Giang Châu, cố mau vào đi chứ, đừng ngây ra đó làm gì. Cái gì thế này? Mất sao? Bạch Dạ, anh mau đến đây đi. Tôi sắp không chịu nổi nữa rồi. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Dù không biết làm sao ngươi tỉnh táo lại được, nhưng bây giờ ta sẽ cho ngươi nếm trải mọi nỗi đau ta từng chịu đựng. Đồ vô dụng, bảo ngươi đưa người đến cũng làm không xong, lại còn để cái đuôi bám theo nữa. Ngươi thì có thích sự gì chứ? Không, tôi đưa người đến rồi mà. Ngài đã hứa sẽ cho tôi tự do. Ngài không được nuốt lời. Năm đó ngươi giết cả nhà ta, lúc làm nhục ta. Sao không nghĩ đến chuyện tha cho ta? Tha cho người yêu và con của ta. Quả nhiên là cụ âm huyền nữ thể. Chỉ cần ăn thịt cô, ta sẽ hóa thành phi thương. Đến lúc đó, chẳng ai làm gì được ta nữa. Hồn nhóc, đợi ta dâng ngươi cho đại vương, đến lúc đó đừng nói là phi thương, là cảnh giới cao hơn ta cũng có thể đột phá. Lại là hắn. Xong rồi, xong đời rồi, cô ta ra ngoài rồi. Bạch Dạ anh ở đâu? Cứu mạng với ánh mắt này. Cô ta muốn ăn thịt mình. Thiên địa vô cực cản khôn muộn pháp đối sắc. Phá sát. Lối pháp, không thể nào. Tên Bạch Dạ này rõ ràng chỉ là phế vật không chút dao động linh năng nào. Sao có thể nắm giữ được lôi pháp mà chỉ pháp sư trừ tà cấp A mới có thể nắm giữ? Cái gì? Chẳng lẽ Bạch Dạ này thật sự có bản lĩnh sao? Vậy chẳng phải lúc nãy chúng ta đã đắc tội anh ta rồi sao? Giờ xin lỗi liệu còn kịp không? Bạch đại sư, cuối cùng anh cũng tới rồi. Anh không biết đâu lúc nãy tôi cứ ngỡ mình sắp chết rồi. Hơn nữa dưới đất toàn là đá vụn, làm chân tôi đau quá đi. Giọng điệu này nghe sao giống đang làm núng vậy.
Bác sĩ Giang này lúc mới gặp vẫn còn ra dáng nữ cường nhân lắm mà. Không ngờ lại có lúc nũng nịu thế này trông cũng khá là cuốn hút đấy. Nếu tôi đã đến đây thì cô tuyệt đối sẽ không sao đâu. Cái tiểu nhân phương nào dám phá hỏng chuyện tốt của bản cung, tìm chết. Cỏ hướng nghiệt chứng đạo hạnh nông cạn, còn dám ăn nói ngông cuồng, tìm chết. Lát nữa tôi sẽ cầm chân con cưng kỳ này, cậu lừa thấy cô đem thứ trong tay hất hết lên người nó. Được, tôi nhất định làm được. Cũng có chút bản lĩnh đấy. Không giống lũ ngu xuẩn đằng kia, nhưng cũng chỉ đến thế thôi. Ta sẽ cho ngươi biết, trước sức mạnh tuyệt đối, mọi mạnh khỏe đều vô dụng. Vương khí trầm trầm ứng càn khôn, đốt đèn thanh hương thấu thiên môn, tử vi cung trung khai thành điện, chư thiên thần Phật hiền như vần, vận đạo nhất tâm chuyên bài thỉnh, thần binh hỏa cấp như luật lệnh. Thỉnh thần chú. Đây là phố quỷ đấy. Chia, đám thần Phật mà ngươi nói, không nghe thấy lời cầu khẩn của ngươi đâu. Cho chết đi, nhóc con. Ồ, thế thì chưa chắc. Phố quỷ cách biệt sinh tử cũng là cách sự chú ý của thần Phật. Ngươi này không nằm trong tam giới, dân diệt trừ trụ, thoát khỏi ngũ hành. Ta sẽ khiến ngươi kêu trời trời không thấu, kêu đất đất chẳng hay. Sao có thể chứ? Ở phố quỷ, sao ngươi có thể thỉnh được thần? Chuyện này thật vô lý. Nếu là chư thiên thần Phật thì đúng là tôi không thỉnh được, nhưng nếu người tôi thỉnh không phải họ thì sao? Cái gì? Thế ngươi thỉnh ai? Tất nhiên là bản thân tôi trong quá khứ rồi. Thiên quang cử linh, nghe lệnh của ta. Hai. Chỉ là chút chứng nhãn pháp thôi, ngươi cũng chỉ là một kẻ phế vật. Ngươi trong quá khứ thì lợi hại được đến mức nào chứ? Chống đỡ cho ta. Sức mạnh này lại có thể vượt xa một cương thi như ta. Không thể nào. Chính là lúc này. Cưng à, đánh nhau thì phải xem phụ nữ đấy. Toàn là nhắm vào chỗ hiểm không thôi. Phải bắt đầu trận thi mực tàu phong mà. Chờ cho ta. Sao ta? Cái đạo sĩ thối tha người rốt cuộc là ai? Lại có thể đả thương kim thân của ta? Đại vương sẽ không tha cho ngươi đâu. Đợi ta thoát ra được, nhất định sẽ phanh thay ngươi ra. Hút cạn tinh huyết của ngươi. Kim thân, chẳng qua là con bạch cương hèn mọn vừa hút tí huyết thực thôi, mà cũng dám xưng là kim thân. Tên chủ tử thủy thần sông ly của ngươi cũng chỉ là con cá chết tinh may mắn có được nghiết lòng đán mà cũng xứng làm đại vương sao? Đúng là sơn trung vô lão hổ, hầu tử xưng đại vương. Ngươi, sao ngươi biết được lai lịch của đại vương? Ngươi tuyệt đối không phải kẻ vô danh tiểu tốt. Rốt cuộc ngươi là ai? Oán khí của huyết y này lại đậm đặc như vậy, vượt xa đạo hạnh của bản thân con cương thi này. Chính là cơ quan hấp thụ khi bị trôn cùng, hay là thủ đoạn của con cá chết ở sông đi giang kia? Đúng là vối tốt để luyện thiên hồn phiên. Khương Châu, cô nên lột sạch quần áo của ả ra cho tôi. Được. Lột đồ á? Đúng, lột sạch đồ của ả ra. Đợi sau khi lột sạch ả, tôi sẽ dùng lối pháp tiêu diệt ả. Đến đạo sĩ thối, sĩ khả sát bất khả nhục. Ta không phải đối thủ của ngươi. Ngươi cứ giết ta đi. Tại sao lại muốn sỉ nhục ta? Bản lĩnh thì chẳng bao nhiêu, mà nói thì rõ lắm. Y hệt mấy đứa đồng đội tôi gặp khi leo giành đơn. Khương Châu, còn ngây ra đó làm gì? Mau lột đồ ả ra đi. Không phải chứ, thế này có hơi biến thái không? Cảm giác hơi quá đáng rồi đó. Muốn giết thì cứ giết. Lũ đàn ông thối tha các người, trong đầu lúc nào cũng chỉ có mấy chuyện bẩn thỉu đó thôi. Tên xuất sinh triều họ đã vậy, tên cầm thú như ngươi cũng chẳng khác gì. Bộ huyết y trên người ả có tác dụng lớn với tôi. Thủy thần sông ly giang kia cũng hào phóng thật, lại ban cho ả bộ huyết y thế này. E rằng không chỉ đơn giản là thuộc hạ đâu, có khi đã nạp làm tiểu thiếp rồi cũng nên. Ngươi dám nhắm vào bộ huyết y này sao? Ta nhất định không để ngươi đạt được mục đích. Bính đinh chi tinh, nguyên khí du minh, uy xính thiên hạ, khứ diệt hỏa thần. Cao cấp như luật lệnh. Khứ hỏa chú, sao tên đạo sĩ thú nhà ngươi biết nhiều vậy? Không lẽ nào đám mũi trâu đó rõ ràng đã sớm bị tuyệt, chuyên thừa rồi mới đúng chứ? Còn ngay ra nữa là tôi không trụ nổi đâu. Lúc đó tôi là người chạy đầu tiên đấy, cô cứ ở đây mà chờ chết đi. Đặng ngay đây. Không, đừng mà. Chỗ đó không được. Sát khí này, đường kim mũi chỉ này, chất vải này, lẻo. Quả nhiên là nguyên liệu thượng hạng.
Bạch đại sư, anh không định dùng cái áo máu này làm cho gì kỳ quái chứ? Tôi đâu phải kẻ biến thái. Hơn nữa, nếu tôi thực sự có ý đồ gì, chẳng phải trực tiếp ra tay với cô sẽ tiện hơn sao? Việc gì phải dùng đến cái áo máu này? Cứ bảo, cái quái gì thế kia? Lục đại sư, cứu! Nếu không muốn chết, đừng nhìn. Bạch đại sư, phía sân dưới hình như có chuyện rồi. Giờ mới biết sợ à? Muộn rồi. Vì ở phố quỷ đó, tê ơi, hóa ra thực sự tồn tại. Con người thấy cả mùi phá vỡ quy tắc. Đi các người. Cùng cả lũ ngu ngốc đó nữa. Không một ai thoát được đâu. Đừng phải chết ở đây hết. Bạch đại sư, đó là... Lát nữa phối hợp một chút, phát ra chút tiếng động đi. Lát nữa con sẽ tự hiểu thôi. Nhớ kỹ đây là quy tắc. Bình thường thì một phòng bệnh chỉ được có một người ở. Trời ơi, muốn khiến nó chấp nhận có hai người ở thì chỉ có thể làm vài chuyện không bình thường thôi. Đó rốt cuộc là cái gì vậy? Tại sao tôi cảm thấy người Bạch đại sư đang run rẩy thế này? Chuyện không bình thường mà Bạch đại sư nói, có phải là chuyện mà tôi đang nghĩ không? Nó đến rồi. Nhớ lấy, dù có nghe thấy gì thấy bất cứ điều gì, cứ coi như chúng ta đang ân ái. Phát ra tiếng đi, nhanh lên. Không được, em không kêu được. Đó rốt cuộc là tiếng gì vậy? À, đau quá. Nó đến rồi, tiếp tục đi. Lạnh quá, không thể cử động. Bạch dạ, anh chậm thôi. Không phải chứ? Chẳng lẽ thế này cũng không giấu được sao? Không được, không thể ngồi chờ chết. Cùng lắm thì tự bạo linh hồn liều mạng với hắn. Chậm thôi, em không chịu nổi nữa rồi. À, xong rồi. Cuối cùng cũng đi rồi. Suýt nữa thì thường bỏ mạng ở đây rồi. Vừa rồi rốt cuộc là cái gì thế? Cảm giác nó mang lại còn hơn cả con cương thi kia. Đáng sợ hơn Hà Thiến Hiểu. Thậm chí đại vương Ly Giang cũng không bằng. Không thể nhìn trực diện, không thể diễn tả bằng lời, không thể nói ra. Đó là cái gì vậy? Kẻ dọn dẹp của phố quỷ, hay có thể nói là một dạng hiện thân của quy tắc. Không được dùng mắt nhìn hắn, không được nhắc đến tên hắn, cũng không được nhìn rõ hắn rốt cuộc là thứ gì. Đến cả anh cũng không được sao? Đừng nói là tôi của bây giờ. Ngay cả tôi lúc ở thời kỳ đỉnh cao nhất, thấy hắn cũng chỉ có thể tránh xa 3 dặm tần sự. Vậy hắn và tên đại vương Ly Giang đó, ai lợi hại hơn? Giờ nói chuyện không mang theo não à? Con cá chép nhỏ đó là cái thá gì chứ? Đem nó so với hắn, chẳng khác nào phù du thấy trời xanh. Phóng đại vậy sao? May mà lúc nãy chúng ta đã lừa được hắn. Nếu không thì thật chẳng biết phải làm sao. Có điều, con cá chép nhỏ ở Ly Giang và cánh cửa ẩn sâu trong bệnh viện tâm thần này, bây giờ đến thả nó cũng xuất hiện rồi. Cảm giác như bị cuốn vào một đại sự kiện nào đó vậy. Ngủ đi, trải qua một đêm đầy rắc rối thế này, cũng đến lúc buồn ngủ rồi. Hệ thống. Sư chú ở ra. Không phải chứ, lúc này đến cả thứ không thể gọi tên cũng xuất hiện rồi. Tôi coi như là vừa thoát được một kiếp nhỉ. Hơn nữa còn dọn dẹp được một con cương thi. Thế này không tính phần thưởng cho tôi sao? Nhiệm vụ hiện tại của ký chủ là chu biến trăng tròn. Thì cắt đứt hoàn toàn mối liên kết khế ước giữa thủy thần Ly Giang và Khương Châu. Trước khi hoàn thành nhiệm vụ này, không thể cảm nhận nhiệm vụ mới. Được rồi, cái hệ thống này chẳng linh hoạt gì cả. Có thể gỡ cài đặt không? Hệ thống đang trong quá trình gỡ cài đặt. 1%, 2%. Dừng lại, chân muối cũng là thịt mà. Thôi bỏ đi, tôi vẫn nên ngoan ngoãn làm nhiệm vụ vậy. Đã dừng gỡ cài đặt. Cảm ơn ký chủ đã sử dụng hệ thống. Bất kể trong đây ẩn giấu đại sự kiện hay bí mật lớn lao gì, một khi tôi đã đến đây, thì cái gọi là mưu đồ của các người chắc chắn sẽ chỉ là dạ trắng dây cát mà thôi. Vào đi. Báo cáo tư lệnh có tin tức từ trường Thọ Cao truyền tới. Lưu Hàm, Vinh hay phải đi ẩn mình ở bệnh viện tâm thần đã chết rồi. Lưu Hàm đã chết. Xem ra phía bệnh viện tâm thần đã xảy ra chuyện ngoài ý muốn rồi. Có xuất động đội đặc nhiệm đi điều tra không? Xuất động đi. Các kế hoạch sắp bắt đầu rồi. Vốn dĩ chỉ là một quân cờ tùy ý hạ xuống không ngờ lại mang lại hiệu quả khác biệt. Thú vị đấy. Cậu cũng đi điều tra một chuyến đi xem kế hoạch đã tiến triển đến mức nào rồi. Thì rồi yên tâm đi. Tôi không có làm gì anh lúc anh đang ngủ đâu. Chào buổi sáng. Đói bụng rồi. Vậy tôi đi ăn cùng anh nhé. Ăn ở đâu?
Nhà ăn chú đâu? Dù mọi người chết sạch rồi nhưng nguyên liệu vẫn còn mà giúp chúng ta cầm cự để sống sót trở về không thành vấn đề. Nhưng tôi không biết nấu ăn. Vậy thì ăn bánh mì. Trong bệnh viện chẳng phải có cửa hàng tiện lợi sao? Cũng đúng. Không ngờ mọi người thực sự đã chết hết rồi. Thậm chí đến một cái xác cũng chẳng còn. Chuyện này chẳng phải rất bình thường sao? Trước thảm họa như thế, con người tự nhiên sẽ trở nên hèn mọn và nhỏ bé. Đúng rồi Bạch Đại Sư. Đêm qua anh nói đã đoán được kẻ đứng sau đang âm mưu chuyện gì. Có thể nói cho tôi biết tình hình thế nào không? Tôi nói với cậu cũng chẳng hiểu đâu lãng phí thời gian làm gì chứ. Được rồi, nếu tôi đoán không lầm, mấy năm gần đây, bệnh viện này thường xuyên thay đổi bệnh nhân đúng không? Kéo theo cả đội ngũ nhân viên, cũng đã thay đổi rất nhiều người. Sao anh biết được? Xem ra đúng như những gì tôi dự đoán. Vậy thì, kẻ đứng sau đã dùng thời gian vài năm để dựng lên một ác nhân đoạt hồn trận. Ác nhân đoạt hồn trận? Đó là cái gì? Có một cách nói thế này, chính là khi một người hại chết kẻ khác, trên người sẽ vướng phải nhân quả. Nhưng quả ám trên người kẻ ác sẽ nhiều hơn người bình thường rất nhiều. Cho nên Bạch Đại Sư ý của anh là có kẻ chuyên đi thu thập những kẻ ác và dùng thời gian vài năm để tập hợp tất cả chúng lại bệnh viện tâm thần này. Đúng vậy, chỉ cần những kẻ ác này chết trong trận pháp này là có thể luyện ra một viên xích nghiệp quả. Xích nghiệp quả của? Đúng thế, nhân quả đại diện cho nghiệp lực. Mà sau khi kẻ ác chết đi, nhân quả trên người chúng sẽ bộc phát hoàn toàn, tạo ra một luồng nghiệp lực cực kỳ mạnh mẽ. Lượng lớn nghiệp lực hội tụ lại với nhau là có thể luyện thành xích nghiệp quả. Ăn xích nghiệp quả vào là có thể đạt thành Hồng Trần Tiên. Hồng Trần Tiên? Đó là cái gì? Coi như là một cảnh giới đi, cũng có thể gọi là lục địa thần tiên tóm lại. Đó là đỉnh cao nhất mà sức người có thể chạm tới. Nói cách khác, có kẻ muốn lợi dụng những tên ác ôn này để nâng cao tu vi của bản thân. Vậy chẳng phải là những năm qua tôi luôn làm việc cùng lũ thổi ác tay trời trong cùng một đơn vị sao? Thế nên cậu có thể sống đến tận bây giờ là nhờ trên người vẫn còn đại khí vận đấy. Rốt cuộc là hạng người nào mà lại làm ra chuyện tà ác thế này, lấy mạng người khác để thăng tiến tu vi của mình, thật sự quá tà ác rồi. Hay là kẻ làm chuyện này không những không thấy mình sai mà còn tưởng mình đang thực thi công lý, là ánh sáng của nhân loại nữa chứ. Nhưng đâu phải ai cũng là kẻ đại ác đâu. Ví dụ như tôi đâu phải kẻ ác gì. Cha cô đã lợi dụng hôn ước của cô với thủy thần Lý Giang để vơ vét đẩy thúi, dùng thủ đoạn hèn hạ này để kiểm tra. Như quả trên người ông ta sắp nổ tung rồi đấy, phải biết rằng hành vi này đã trực tiếp và gián tiếp cướp đi tài vận của bao nhiêu người, lại có bao nhiêu người vì thế mà tan cửa nát nhà. Chuyện này đúng vậy, cha tôi là một tội nhân, và dĩ nhiên tôi cũng là một đại tội nhân. Anh luôn là người vô tội mà nhỉ? Hay, tôi cũng là kẻ tội ác tay trời thôi. Nếu ở thời cổ đại thì cũng là phạm đại tội không thể tha thứ. Hả? Anh giết người phóng hỏa sao? Có những chuyện không nói thì hơn. Cô chỉ cần biết rằng những người xuất hiện trong bệnh viện tâm thần này không một ai bị oan cả, bao gồm cả Liêu Hàm của Trừ Ma Ti kia. Dù sao thì thứ như xích nghiệp quả chỉ cần lẫn một chút tạp chất cũng sẽ trở thành kịch độc chết người. Thảo nào hôm qua thái độ của anh cứ kỳ lạ. Tôi cứ tưởng anh là sinh vật máu lạnh cực kỳ điềm tĩnh, không ngờ bên trong lại ẩn chứa thông tin như vậy. Nếu đúng như anh nói thì kẻ đứng sau màn em là đang thực thi công lý thật. Cũng chỉ là tự huyễn hoặc bản thân thôi. Phải hiểu một đạo lý này, mọi phương pháp dựa trên việc hy sinh người khác, những phương pháp để nâng cao tu vi đều là tà tu cả. Mà đã gặp tà tu thì phải tiêu diệt ngay lập tức. Sao có thể chứ? Dù sao đi nữa thì những kẻ chết đều là người xấu mà. Lòng tham của con người là vô tận. Hôm nay hắn có thể vì tu vi mà hiến tế đồng loại có tội, thì ngày sau liệu hắn có vì lòng tham của mình mà hại chết thêm nhiều người vô tội không? Chỉ cần bước chân vào con đường này, cảm nhận được sự tiện lợi của đường tắt, sẽ dắt dễ xa vào con đường khiến sinh linh lầm than. Em nói quả thực rất có lý. Hơn nữa dù sao đi nữa, hành vi của kẻ đứng sau màn đó đều đã thúc đẩy việc mở quỷ môn. Đến lúc đó chắc chắn vì quỷ môn mở toang mà khiến không ít người vô tội phải chết. Em có thể nghĩ đến điểm này đã là rất tốt rồi. Dẫu sao em cũng là tiến sĩ mà lại còn chuyên về tâm lý học nữa đấy nhé. Được rồi, không tán gẫu nữa. Mau xem thành quả ngày hôm qua đi. Đúng là trong cái rủi có cái may. Huyết y của cương thi đêm qua đã ám chút hơi thở của Thanh Đạc Phù, chứ không ngờ lại tạo ra phản ứng tuyệt vời. Phẩm chất đã được nâng lên một tầm cao mới. Mà nhắc mới nhớ Bạch Đại Sư, anh thu thập thứ này để làm gì? Không lẽ anh định lấy để tự mặc đấy chứ? Để luyện chế một loại pháp khí. Có thể nói, một khi pháp khí này luyện thành, gặp mặt vị hôn phu đó của em một chút là hắn sẽ chết không có chỗ chôn thây. Vì hôn phu gì chứ? Em mới không thèm gả cho con thả đó đâu. Thôi được, anh phải đi tìm xem trong sân có cỏ Long Vực không. Nếu như có thể tìm thấy thì vật liệu của Thiên Hồn Viên có thể gom được gần một nửa, có thể luyện ra bán thành phẩm để dùng tạm, rồi uy lực tuy không bằng hàng hoàn thiện nhưng vẫn mạnh hơn nhiều so với việc anh tay không thế này. Bắt cỏ Long Vực, đó chẳng phải là có dạy sao? Có ý nghĩa gì đặc biệt à? Từ xưa đến nay dân dĩ thực vi thiên, mà rễ của cỏ Long Vực sẽ tiết ra một chất đặc biệt làm cản trở sự phát triển của lúa, nên cỏ Long Vực được coi là loài thực vật cực âm cực tà, có cô vật cực tất phản. Thiên Hồn Viên được luyện từ cỏ Long Vực và huyết y cương thi, tự nhiên sẽ trở thành khắc tinh của vạn loài tà ma. Sao em cảm thấy làm đạo sĩ các anh những thứ phải học còn rắc rối hơn cả em thi tiến sĩ vậy? Mỗi cái đều có cái khó riêng thôi. Nếu em có hứng thú với tu đạo, lúc rảnh anh có thể dạy em vài thứ. Thật sao? Em cực kỳ có hứng thú luôn. Từ nhỏ em đã ngưỡng mộ những trừ ma sư thức tỉnh linh năng, thấy họ chẳng yêu trừ ma bắt quỷ quá ngầu luôn. Thể chất của em mà tu đạo thì sẽ làm ít công nhiều, hiếm có hơn nhiều so với mấy kẻ gọi là trừ ma sư kia.
Không ngờ em cũng có thể có bản lĩnh như vậy. Đi thôi. Mau đi tìm Bảo Long vực giúp em trước đã. Về rồi đợi anh xong việc thì dạy em thu đạo nhé. Bạch đại sư, ngài có nghe thấy tiếng gì không? Tôi nghe thấy từ lâu rồi. Hoặc có thể nói là từ đó đã bám theo chúng ta suốt từ tiệm tạp hóa tới đây. Cứu tôi với. Tôi không muốn chết. Đối mặt với quái vật như thế mà cô ta vẫn còn sống sao? Nhìn tay cô ta kìa. Cương thi. Đừng có sỉ nhục cương thi. Cho dù là cương thi cấp thấp nhất cũng không đến mức tệ như thế này. Đây là xác sống. Xác sống? Vậy nếu bị cắn một cái chẳng phải cũng sẽ biến thành xác sống sao? Cậu xem mấy cái phim vớ vẩn ở đâu thế? Cái gọi là xác sống chính là người chết đang sống. Thể xác đã chết nhưng linh hồn vẫn nghĩ mình còn sống, chiếm giữ lấy nhục thân, sống như một cái xác không hồn. Hèn chi lúc nãy cô ta lại nói vậy. Đó chỉ là bản năng sinh vật thôi, mà bản năng của xác sống là tìm kẻ thế mạng. Kẻ thế mạng? Tìm người sống, sau đó chiếm lấy thân xác của họ. Như vậy là có thể mượn xác hoàn hồn. Tôi không muốn bị coi là kẻ thế mạng đâu. Tôi chỉ giết có vài con mèo hoang thôi mà. Hắn dựa vào cái gì mà nói tôi như vậy? Tôi muốn hắn chết. Tôi muốn hắn phải chết. Tôi là trẻ vị thành niên. Tôi sẽ không phải ngồi tù đâu. Cùng lắm là vào trại cải tạo. Dã ngoại rồi còn chẳng để lại thiên án. Lúc đó tôi có thể tìm một công việc vẻ vang. Nhưng con gái các người thì không may mắn thế đâu. Đáng đời, ai bảo nó thích xen vào chuyện người khác. Bạch đại sư, tôi hiểu rồi. Tại sao lại phải tìm những người này để lập nên ác nhân đoạt hồn trận rồi? Thật đáng buồn nôn. Mùi này khó ngửi quá. Còn tệ hơn đống rác tối qua nữa. Nín thở chút đi loại quỷ vật cấp thấp này. Sau khi chết sẽ tỏa ra trường khí, rất có hại cho người bình thường. Cảm thấy không khí trong lành hơn rồi. Pháp thuật này của anh khá hữu dụng đấy. Chỉ là bùa tẩy uế thôi nhưng không duy trì được lâu đâu. Chúng ta phải mau rời khỏi tầng này. Đây hình như là thẻ nhân viên của y tá A đội đã mặt sau có chữ dù sao đi nữa. Cô ấy cũng là một người mẹ tốt. Biết có ngày hôm nay hà tất phải làm vậy. Lúc còn sống cô ta làm nhiều việc á, giờ sau khi biến thành quỷ vật vẫn còn định hại người khác hơn nữa. Lòng người phức tạp không phải chỉ có trắng và đen. Quả đúng là vậy. Đường lên tiếng không chỉ có một đâu, ít nhất là 3 luồng khí chỉ. Hơn nữa có một luồng rất quen thuộc. Cái này đây là thứ gì vậy? Sao cảm giác còn quái dị hơn cương thi tối qua? Con rối thông linh không đúng. Đây không phải con rối thông linh bình thường. Thật trên người nó mang linh tính của con người. Nhìn thấy các người rồi. Nhưng khi con sống sót lũ chuột nhất. Mau quay về phòng đi. Nhật ký kể cả tôi. Ai đến cũng không được mở cửa. Chỗ này khá chật hẹp, có lợi cho con rối hành động. Phải tìm nơi nào rộng rãi hơn. Không thoát được đâu. Chủ nhân muốn ta đưa các người đi gặp ngài ấy. Như chủ nhân của ngươi, ta không có hứng thú gặp. Hay là bảo hắn đến gặp ta đi, nhưng ta không chắc sẽ gặp loại nhân vật nhỏ bé đó đâu. Đứa trẻ không ngoan sẽ bị phạt đấy. Con rối, để xem ngươi dùng năng lượng gì để vận hành. Liệu có chịu được sập sét tấn công không? Hiến địa huyền tông, vạn khí vạn can. Đặc phái viên chủ Ma Thi, Tô Ly, nhận lệnh đến điều tra dao động năng lượng bất thường. Các người là người sống sót. Chứ ma thi thú vị đấy. Làm sao các người lần ra được phố quỷ? Đây là phố quỷ sao? Làm sao có thể chứ? Cả bệnh viện đều bị rời đến phố quỷ rồi. Xem ra là một cô nàng chẳng hiểu gì cả. Một cô nhóc chỉ biết ra vẻ ngầu lòi thôi. Anh nói cái gì đó? Tôi chỉ là không ngờ nó lại xuất hiện ở phố quỷ thôi. Còn về việc làm sao đến được đây? Đây là phương thức riêng của chú Ma Thi chúng tôi. Dẫn thường như anh không cần biết đâu. Thú vị. Nhưng có vẻ giờ không phải lúc tàn dóc.
Dù anh có sống sót bằng cách nào đi nữa, mau rời khỏi đây ngay. Đây không phải chiến trường dành cho anh. Kiểm tra. Thực lực cấp A hệ số nguy hiểm. 3 sao rưỡi năng lực. Phá ma tiễn. Xử lý. Ưu tiên tiêu diệt. Đây là sức mạnh của trừ ma sư sao? Cấp A, chắc tương đương với tiên thiên cảnh của thiên sư đạo ta. Cũng khá đấy. Làm sao có thể? Con rối quái nào lại phá được phá ma tiễn của mình? Cứ tưởng bản lĩnh thế nào có thế thôi sao? Vừa rồi là anh ra tay à? Không thể nào, tôi không hề cảm nhận được chút dao động linh năng nào từ người anh. Dao động linh năng? Thứ đó chẳng qua chỉ như đứa trẻ múa may thần bình, là cách sử dụng sức mạnh vụng về nhất mà thôi. Lũ xui nhặng của trừ ma tí cần phải dọn dẹp kịp thời. Phá ma tiễn tàn xạ. Ngũ lôi sư giả uy mạnh giáng mình, huyền thiên chính khí nghe lệnh của ta. Bịt tai lại ngay, đây là tiếng hét hỏa linh. Thần uy lắm để trừ tà lui tán, tận các cấp như luận lệnh. Anh sẽ được cả thiên lôi sao? Dẫn thiên lôi ở vũ quỷ chuyện này sao có thể chứ? Chút thủ thuật nhỏ thôi so với chuyện đó. Đập phải viên của chủ ma thì chỉ có mình cô vào đây thôi à, viện binh của các người đâu? Hay là cô vốn dĩ đến để thực hiện nhiệm vụ thanh trừng? Anh có ý gì? Ý trên mặt chữ thôi, tôi phải xác định cô là bạn hay thù. Nếu là kẻ thù thì cô phải chuẩn bị đối đầu với cả trừ ma ti. Tại sao anh lại đưa ra giả thuyết trừ ma ti sẽ đối đầu với anh cái chết của Lưu Hàm? Có quan hệ gì với anh? Người phụ nữ đó trông hơi quen. Nhìn trang phục có vẻ là người của trừ ma ti. Cô ta vào đây bằng cách nào? Bạch Dạ có vẻ rất cảnh giác với cô ta, mình có nên xuống dưới không? Bạch Dạ đã nói rồi, dù là ai đến cũng không được mở cửa. Nhưng anh ấy không phải kiểu người biết ăn nói nhỏ nhẹ. Lỡ như xảy ra hiểu lầm thì tính sao? Trước khi chết tối qua, Lưu Hàm đã liên tục cố gắng liên lạc với tổng bộ, hay nói đúng hơn là sự bất thường của bệnh viện tâm thần. Đáng lẽ trừ ma ti phải nhận ra từ tối qua rồi, vậy mà đến tận bây giờ các người mới xuất hiện, thật khiến người ta khó mà không nghi ngờ. Hồn đăng của Lưu Hàm đúng là đã tắt. Tổng bộ đã phát hiện sự bất thường ở đây, dao động năng lượng đạt đến cấp A, nhưng vì xuất hiện hiện tượng tách rời không gian nên trong thời gian ngắn không thể sử dụng truyền tống đồng bộ. Truyền tống đồng bộ? Đây chắc là lý do con bé này xuất hiện ở phố quỷ. Vì về cách sử dụng sức mạnh, thế giới này có hơi thô thiển, nhưng công nghệ đúng là vượt xa thật. Được, tôi tạm tin những lời cô nói. Phải cho hỏi, tại sao viện binh chỉ có mình cô? Trong vòng 24 giờ của truyền tống đồng bộ chỉ có thể truyền tống một người đến bên cạnh đồng đội. Tôi là trinh sát tiên phòng, lực lượng tiếp ứng cần thời gian định vị mới đến được đây. Trinh sát tiên phòng mà lại mang theo rối thông linh đi trinh sát sao? Hay là con rối này vốn là do các người thả vào để dò đường? Đây không phải đồ của trừ ma ti chúng tôi. Rối thông linh là tà thuật cấm kỵ, từ 30 năm trước đã bị tổng bộ nghiêm cấm nghiên cứu và sử dụng rồi. Vậy sao? Thế tại sao trên người nó lại có hơi thở linh năng? Thì rất nhạt, không qua mắt của tôi đâu. Phải biết rằng trừ ma ti là nơi tập trung gần như toàn bộ những người thức tỉnh linh năng. Đây là một biến thể của Phược Linh ấn. Đây không phải thuật pháp chính thống của trừ ma ti, nó là thứ tuồn ra từ hắc ngục. Phải nói là tuy hệ thống sức mạnh thế giới này không ra gì, nhưng mấy thứ linh tinh rắc rối thì lại khá nhiều. Phải dò hỏi chút thông tin từ con bé này thôi. Hắc mục, Nơi trừ ma ti phong ấn trọng phạm và vật phẩm cấm. 3 năm trước từng xảy ra một vụ vượt ngục. Có vài món đồ và thuật pháp bị thất lạc ra ngoài, đến nay vẫn chưa thu hồi được. vậy là có kẻ đã có được vật cấm từ hắc mục, rồi đem dùng ở đây. Xem ra nội bộ trừ ma ti các cô cũng chẳng sạch sẽ gì. Chuyện này tôi sẽ điều tra rõ ràng. Nhưng hiện tại nhiệm vụ của tôi là xác nhận người sống sót và đưa họ rời đi. Trợ lý ở đây quá nguy hiểm, các người phải đi theo tôi ngay lập tức. Tôi có thể dựa theo lối không gian lúc truyền tống tới để mở ra một lối đi tạm thời, đưa mọi người rời khỏi đây. Không đi được đâu. Khế ước giữa Khương Châu và Thủy Thần Ly Giang chưa dứt, cô ấy có đi đâu cũng sẽ đi tìm ra thôi. Thủy Thần Ly Giang? Bác sĩ Khương, sao lại dính dáng đến lão già không chết đó chứ? Anh quen Khương Châu à? Ừ, dĩ nhiên, tôi là bạn học cấp 3 của cô ấy mà. Vậy chắc anh cũng biết về bố cô ấy rồi. Là thế này. Anh chắc là mình không đang bịa chuyện đấy chứ?
Sao nghe hoang đường thế nhỉ? Tin hay không tùy cô. Hoặc cô có thể lên lầu hỏi thẳng Khương Châu cho rõ. Còn anh thì sao? Tại sao anh lại xuất hiện ở đây? Xem ra có vẻ như đang bảo vệ Khương Châu. Không phải anh cũng có ý đồ xấu đấy chứ? Nếu tôi mà có ý đồ xấu thì giờ cô đã chết rồi. Khương Châu cũng chết từ lâu rồi. Cũng đúng. Nhưng không loại trừ khả năng anh đang mưu đồ gì đó lớn hơn. Tôi ở lại đây đúng là có mục đích riêng. Tôi muốn điều tra ác nhân đoạt hồn trận được bố trí ở đây, để tóm gọn kẻ dám bày mưu tính kế với tôi. Con chuột hôi hàm tràn súng đó. Ác nhân đoạt hồn trận. Hóa ra là vậy. Oán khí và nghiệp lực ở đây nặng nề đến bất thường. Ý cô là có kẻ cố tình tập hợp kẻ ác ở đây để luyện xích nghiệp quả. Ồ, cô cũng biết xích nghiệp quả sao? Xem ra ghi chép của chú Marty đầy đủ hơn tôi nghĩ. Trong cổ tịch cấm kỵ có nhắc đến, đây là thủ đoạn má đạo để tà tu phá vỡ nút thất. Nếu đúng là vậy, thì mục tiêu của kẻ bấy trận ít nhất là cấp A đỉnh phong, thậm chí là cấp S. Phát hiện tôi đi. Tiêu diệt hết, kể cả những kẻ sống sót. Đây là điều khiển từ xa. Nó đang truyền tin cho kẻ điều khiển. Muốn báo tin à? Muộn rồi. Để tôi xem trong linh hạp của ngươi chứa thông tin gì và chủ nhân của ngươi rốt cuộc là ai. Chủ nhân sẽ báo thù cho ta. Tất cả các người sẽ trở thành bất tí. Không xong, nó định tự bạo rút lui. Nó thử hủy rồi giờ tính sao đây? Nhịp đối đi tạm thời của cô duy trì được bao lâu mang được mấy người? Tối đa 2 người, thời gian duy trì không quá 3 phút. Tôi cần đến địa điểm định sẵn để kích hoạt phù thạch. Vậy cô cứ rời đi trước đi. Không thể nào, chúng Marty chưa bao giờ bỏ mặc sân thường để tự mình rút lui. Anh muốn tôi trở thành nỗi sỉ nhục của chúng Marty sao? Khương Châu không thể rời đi, còn tôi ở lại là vì muốn ở trong phố quỷ này tìm một vài nguyên liệu tôi đang cần. Anh ở lại làm gì chứ, để nộp mạng à? Cô nói chuyện khó nghe thật đấy. Nhưng tôi vẫn không đồng ý, anh thì không nói. Để một người bình thường như Khương Châu ở lại đây là đang đùa giỡn với mạng sống của cô ấy đấy. Không đồng ý cũng vô ích thôi. Khương Châu là cụ âm huyền nữ thể, là mục tiêu của thủy thần Ly Giang, cũng là rột dẫn để luyện xích nghiệp quả. Rời đi lúc này chỉ khiến tình hình thêm nguy hiểm. Vậy thì tôi sẽ ở lại bảo vệ các người. Bảo vệ chúng tôi sao? Nếu tôi nhớ không lầm vừa nãy, nếu không có tôi thì tôi đại tiểu thư đây là đã mất mạng rồi nhỉ? Cảm ơn anh lúc nãy nhé. Không có gì, nhưng anh thực sự phải rời đi. Tôi thấy anh rời đi sẽ có ích hơn là ở lại. Anh đang coi thường tôi đấy à? Thế tôi ở lại sẽ làm vướng chân anh sao? Còn nhớ ác nhân đặt hồn trận đó không? Nếu kẻ có thể bày ra chuyện này tuyệt đối không phải hạng tầm thường. Việc này cần huy động nguồn lực và mạng lưới thông tin khổng lồ mới có thể trong suốt mấy năm qua sàng lọc và vận chuyển chuẩn xác bấy nhiêu kẻ ác mà không bị phát hiện. Nên anh muốn tôi ra ngoài điều tra kẻ đứng sau màn được gọi là trùng cuối này. Còn anh thì ở lại đây để phá giải cục diện. Người có thể âm thầm làm được những việc này không nhiều đâu, chỉ cần có tâm. Điều tra sơ qua một chút là có thể tra ra được thôi. Anh hiểu rõ những chuyện này như vậy, thậm chí còn biết cả cách luyện của anh. Rốt cuộc là ai? Tôi là ai không quan trọng, quan trọng là chúng ta là những người duy nhất hiện nay có thể ngăn chuyện này tiếp diễn. Bất kể quả này cuối cùng đưa cho ai ăn đối với Giang Thành hay thậm chí là cả huyện thị này đều không phải chuyện tốt lành gì. Cảm nhận thử xem, linh tính này tuy bị ô nhiễm nhưng cốt lõi vẫn thuần khiết, mang theo ý nguyện bảo vệ yếu ớt chứ không phải sự oán độc của tà ma. Tôi cảm nhận được hơi thở của người sống. Con rối này chắc là được làm theo phương pháp chế tạo gia tiên. Gia tiên sao? Phương pháp đại khái là rút một phần linh tính của người sống dùng để chế tạo lõi linh hồn, còn người bị rút linh tính thì nội tạng sẽ suy kiệt dần rồi chết. Cho nên kẻ đứng sau màn này không chỉ tinh thông tài trận cổ xưa mà còn nắm giữ và sử dụng được cách chế tạo gia tiên. Cấp cao bình thường không thể làm được điều này đâu. Ý anh là bên trong trừ Marty cậu lãnh đạo cấp cao sao? Có lẽ không chỉ một người mà là một nhóm lợi ích. Trong hồ sơ của trừ Marty các mười mấy năm gần đây, có ai đột nhiên suy kiệt kỳ lạ, có thành viên hay nhân sự liên quan bị hy sinh không? Tôi hình như biết kẻ đứng sau là ai rồi. Tìm thấy rồi con chuột này. Xem ra cũng quá hứa hẹn rồi. E là hắn cũng biết tôi sẽ liên hệ đến hắn, nên căn bản không định để tôi rời đi. Ồ, sao lại đưa ra kết luận đó? Vừa nãy tôi đã cảm nhận thử cổng không gian lúc đến đã không còn cảm ứng được nữa. Rõ ràng đối phương không định để tôi quay về. Nghe cô nói vậy tôi lại thấy hứng thú rồi đấy. Nói xem, con chuột đó là ai? Cấp trên trực tiếp của tôi cũng là cục trưởng cục diện Ma Giang Thành, Lâm Chiến. Ý cô là chiến lược mạnh nhất Giang Thành, người bảo vệ hàng triệu dân, Là kẻ phản bội nhân loại. Người phái tôi đến chính là hắn, còn người bị biến thành Gia Thiên đó chính là chị ruột của tôi, Tô Lưu. Nói tiếp đi. Chị tôi là chiến lược đặc cấp của cục diện Ma, cũng là trợ lý của Lâm Chiến và là người yêu của hắn. Nhưng sau một lần làm nhiệm vụ, chị ấy đã lâm trọng bệnh, cuối cùng chết vì suy thận. Điều này cũng không chứng minh được Lâm Chiến chính là kẻ đứng sau màn. Vậy nếu tôi nói với anh, sau khi chị tôi chết, Lâm Chiến lấy cớ vì quá nhớ thương mà là một con búp bê kích thước thật để trong văn phòng thì sao? Không phải chứ.
Rõ ràng như vậy lúc đầu với con búp bê đó cô không nhận ra sao? Tình huống khẩn cấp. Nhất thời tôi không nghĩ ra, được anh nhắc tôi mới dần liên kết lại được. Những năm qua tôi luôn điều tra nguyên nhân cái chết của chị mình. Có lẽ cũng vì vậy, Lâm Chiến mới muốn giết luôn cả tôi. Hèn gì con búp bê đó cứ làm nhảm phát hiện Tô Ly, đi cùng với những lời quái gở đó. Tôi sẽ báo cáo chuyện này lên tổng bộ cấp tỉnh. Tên súc sinh đã hại chết chị Thổi. Tôi phải khiến hắn nhận lấy sự trừng phạt thích đáng. Chưa nói đến việc cô đang bị kẹt ở đây, như cá nằm trên thớt. Cho dù thoát ra ngoài tố cáo thì đã sao? Cô chắc chắn tổng bộ sẽ vì cô mà chấp nhận từ bỏ một chiến lược đỉnh cao không? Ý anh là sao? Hiện tại đang trong thời kỳ hủy diệt phục hồi. Bất kỳ chiến lược đỉnh cao nào cũng là tài nguyên quý giá của nhân loại. Huống hồ là người có địa vị cao như Lâm Chiến, bản thân hắn lại còn vô cùng mạnh mẽ, đứng trên cục diện chung của toàn nhân loại. Giá trị của cô còn lâu mới bằng được Lâm Chiến. Cuộc trao đổi này căn bản là không đáng. Chẳng lẽ cứ để loại cặn bã đó nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật sao? Chẳng lẽ tôi và chị tôi sinh ra đã đáng chết sao? Chuyện này đối với cô quả thực rất bất công. Nhưng giữa thời loạn lạc, làm gì có khái niệm công bằng? Giúp tôi với. Hả? Cái gì? Xin anh hãy giúp tôi. Tôi muốn kẻ ác phải trả giá đất. Tôi muốn những kẻ có rẻ mạng người phải chết không tử tế. Tại sao lại là tôi? Theo tiêu chuẩn đánh giá của các người, một kẻ chưa từng thức tỉnh linh năng như tôi là một nhân lực phi chiến đấu vô giá trị đúng không? Anh không giống họ. Anh biết rất nhiều thứ. Qua trò chuyện tôi nhận ra trên thế giới này dường như không có gì làm khó được anh. Quan trọng nhất là anh có thể triệu hồi thiên lôi ở phố quỷ. Ngay cả đệ nhất cao thủ chiến khu Đông Nam là Lâm Hồng Ngư cũng không thể làm được. Bảo tôi mạnh thì không sai, nhưng vấn đề là tại sao tôi phải giúp cô chứ? Tôi có thể trao bản thân mình cho anh. Dù là làm trâu làm ngựa hay hầu hạ giường chiếu, tôi đều làm được. Đừng mà, tôi... Kiên, phát hiện ký chủ kích hoạt nhiệm vụ ẩn. Giúp Tô Ly tiêu diệt Lâm Chiến trước biên trăng tròn. Phần thưởng nhiệm vụ thêm 100 năm công lực thiên sư bí lục nguyên liệu chế tạo thiên hồn viên hình phạt thất bại. Đạo cơ của ký chủ bị tổn hại. Giảm 20 năm tuổi thọ. Thời hạn 157 giờ 59 phút. Không phải ngươi nói trước khi hoàn thành nhiệm vụ cũ thì không thể kích hoạt nhiệm vụ mới sao? Chuyện này là sao đây? Chẳng phải ký chủ bảo hệ thống phải biết nguy cơ ứng biến sao? Hả cô? Cô làm tôi bí thư rồi đấy. Xin lỗi, là tôi mạo muội rồi không nên đưa ra yêu cầu vô lý như vậy. Dẫu sao đầu chung cũng là Lâm Chiến, tôi không nên để anh rơi vào cảnh hiểm nguy. Hoặc có lẽ đúng như anh nói, chị em tôi vốn dĩ chẳng có giá trị gì. Được rồi, nghe cô nói cứ như trà xanh ấy, chẳng dùng thế làm nhân vật chút nào. Tôi không phải trà xanh, tôi chỉ là... Yên tâm đi, việc này tôi giúp. Hả? Không ngờ cô lại đồng ý đấy. Chứ sao nữa, cô cứ quỷ mãi thế này cũng không phải cách đâu. Tôi nghĩ kỹ rồi, lúc nãy vẫn là quá bốc đồng. Dù đúng là anh có chút bản lĩnh, nhưng đó là Lâm Chiến đấy, hắn không chỉ đại diện cho mỗi bản thân đâu. Cho dù chúng ta có giết được hắn, cũng phải đối mặt với cơn thịnh nộ của cả Chumati. Thì đã sao, kẻ nào muốn ra mặt cho hắn, đến một tên tôi giết một tên. Hay tôi không thể vì ý muốn cá nhân mà kéo anh xuống nước. Lâm Chiến rất mạnh, chúng ta cần tránh mũi nhọn của hắn. Chỉ là một chiến lược cấp S-Quen mà cô bảo tôi phải tránh hắn sao? Hả? Tại sao tên bạch dạn này lại tự tin đến vậy? Chẳng lẽ anh ta thực sự có cách giải quyết? Anh có cách đối phó với Lâm Chiến à? Hắn dùng trận pháp biến nơi này thành lò luyện đan của mình, nhưng hình như hắn quên mất một điều. Lọ thuốc có thể dùng mọi lực để đập tan. Tránh hột cũng có thể bị kẻ khác hại mất. Nhưng... Không có nhưng nghĩ gì hết. Ưu thế duy nhất của hắn là đông người. Nhưng chỉ cần dụ được hắn tới đây, có đầy cách để trị hắn. Anh muốn dùng những thủ đoạn này ép hắn tới đây để đối phó hắn tại đây sao? Chúng ta đã biết mục đích của hắn, thậm chí là đoán được thân phận của hắn. Còn những gì hắn biết về tôi, em là vẫn chỉ dừng lại ở một tên bệnh nhân tâm thần hơi kỳ quái mức độ đó thôi. Địch ngoài sáng tai trong tối, đó chính là lợi thế lớn nhất của chúng ta. Cảm ơn. Tiếp theo tôi cần làm gì? Trinh sát, kiềm chế hoặc là làm mồi nhử? Mồi nhử có sẵn rồi. Người ở trên lầu kia hợp hơn cô đấy. Trong hành động sắp tới, cô phải bảo vệ tốt Khương Châu. Cô ấy là dược dẫn quan trọng. Lâm Chiến và Thủy Thần Ly Giang đều sẽ không tha cho cô ấy, nhưng ngược lại, cô ấy cũng là miếng mồi thơm để chúng ta câu hai con cá này. Hiểu rồi. Tôi sẽ giải thích tình hình với cô ấy và chịu trách nhiệm bảo vệ cô ấy ở cự ly gần. Sau đó cô phải giúp tôi tìm ra trận nhãn của ác nhân đoạt hồn trận này. Nơi đó chắc chắn là nơi mà quỷ khí và nghiệp lực tập trung nhất bệnh viện. Cũng có thể là nút thắt then chốt kết nối các cánh cổng tin thầy nó. Chủ quyền chủ động sẽ thuộc về chúng ta. Khả năng tôi có thể cảm nhận được dao động năng lượng bất thường. Thủy có thể thử định vị xem sao. Vậy thì... Hả? Hôm nay chúng ta phải nhanh lên thôi. Xem ra việc con rối tự hủy không chỉ là để báo tin, mà giống như đã kích hoạt cơ chế cảnh báo nào đó. Nhưng Lâm Chiến có lẽ đã biết nơi này có biến, sự đang định dùng thủ đoạn khác để can thiệp. Chúng ta phải ép hắn lộ diện. Giờ phải làm sao? Trước sắp lên lò hội quân với Khương Châu trước đã. Sau đó đặc phái viên Tô sẽ dẫn đường đi tìm trận nhãn. Được. Mơ! Tiểu Ly, sao em lại tới đây?
Hay còn nữa, bên ngoài đã xảy ra chuyện gì vậy? Sao lại có tiếng động lớn như thế? Lu là bên đường rồi tôi sẽ giải thích sau chúng ta phải rời khỏi đây ngay. Trên tiếp theo Tô Lý sẽ bảo vệ cô sát sao. Nhìn sao trông hai người có vẻ thân thiết vậy? Bạch đại sư là ân nhân của tôi. Sau này tôi chính là người của anh ấy. Cô nói đó của Tiểu Ly rốt cuộc là có ý gì chứ? Cô ta là người của Bạch Dạ vậy còn Minh là gì? Rõ ràng Minh và Bạch Dạ đã làm chuyện đó rồi mà. Tên cha nam khú khiết này không lẽ anh ta nhìn chúng Tô Ly rồi bỏ rơi mình sao? Bác sĩ Khương này lại lên con gì vậy? Thật là khó hiểu. Sao lại nhìn tôi bằng ánh mắt đó chứ? Dựa theo dao động linh năng mà xem, trợ nhạn chắc là ở trong căn phòng này rồi. Cố gắng tôi đi thám thính tình hình không? Không cần. Tiếp theo đây, anh chỉ cần bảo vệ tốt Khương Châu là được rồi. Thủ ấn của Cửu Thiên Lôi Quyết, ngay cả trường ma sư cấp S dùng chiêu này cũng phải hộc máu. Dùng để mở cửa thì có hơi lãng phí quá không? Không phải anh định dùng Cửu Thiên Lôi Quyết sao? Ai bảo với anh là tôi sẽ dùng Cửu Thiên Lôi Quyết? Vậy sao vừa rồi anh lại kết thủ ấn? Cứ trước tiếp đạp cửa thôi, thì trông có vẻ hơi đơn điệu quá. Phải thêm chút cảm giác nghỉ lễ chứ. Đây chính là xích diệp quả. Đây chẳng phải là quả táo xanh bình thường à? Thứ đồ có mấy đồng một cân này à? Trái cây gì không quan trọng. Cho dù là đặt một quả lê ở đây cũng được. Dù sao mục đích cũng là để trái cây hấp thụ nghiệp lực. Xem ra trong phòng này đông người thật đấy. Không thể có hơi chật trội sao? Tôi sắp không thở nổi nữa rồi đây. Tôi còn đang thắc mắc. Rõ ràng rất nhiều người như vậy, sau nãy giờ đi suốt một quãng bà không thấy hồn ma nào. Hóa ra đều bị nhốt ở đây hết rồi. Thiên địa thanh minh, vạn vật an ninh. Phụ môn pháp lệnh lấy bùa làm bằng, lấy hương làm dẫn chấn hồn tại đây. Mau mau an lòng cấp như luật lệnh. Anh vừa làm cái gì thế? Chỉ là đẩy nhanh tiến độ thôi. Tôi không muốn ngốc nghếch đứng đây đợi 3 năm hay đâu. Vậy nên anh đã ép quả xích nghiệp trên sớm. Việc gì phải ép tôi chứ? Vốn dĩ tôi không muốn tay mình nhuốm máu đâu. Lâm Chiến, ngươi mà cũng dám xuất hiện sao? Tôi con chuột công trốn dưới mương rãnh, cuối cùng cũng không nhịn được mà chui ra rồi. Chuột sao? Tuổi thì không lớn, mà khẩu khí thì không nhỏ chút nào. Ta cứ tưởng ngươi nhịn được thật, cho đến tận cuối cùng cũng không chịu xuất hiện chứ. Nếu còn không xuất hiện, chẳng phải bao công sức của ngươi đều đổ sông đổ biển sao? Huống hồ quả xích nghiệp giờ còn thiếu vị thuốc dẫn cuối cùng. Nhớ để ngươi mạo muội động vào, trái quả mà ta đã tốn bao công sức mới có được này, sẽ coi như hỏng bét hoàn toàn. Tại sao anh lại hại chị tôi? Rõ ràng chị ấy yêu anh như thế. Yêu ta, tình yêu đáng giá mấy đồng. Ta cần một con rối tuyệt đối trung thành để giúp ta làm việc. Chị của ngươi rất phù hợp. Lâm Chiến, anh đúng là đồ xúc sinh. Tao muốn mày phải chết. Ta là anh rể của ngươi, đồng thời cũng là huấn luyện viên của ngươi. Ta nhớ từ lúc ngươi vào nghề, đã luôn dạy ngươi một đạo lý: khi chưa có sự chắc chắn tuyệt đối đừng nhen anh mô vuốt với kẻ thù. Bởi vì làm vậy, ngoài việc rút dây động rừng và để lộ sự yếu đuối của bản thân ra, thì chẳng có tác dụng gì cả. Xem ra ngươi cũng giống Tô Lưu đều ngu ngốc như nhau cả. Ta không cho phép cái miệng đó nhắc đến tên chị gái ta. Đồ xúc sinh này. Lời thôi nhưng thật, đạo lý này của ngươi quả thực không tồi. Dù ngươi đang giúp ta dạy dỗ người của ta, nhưng ngươi cũng phải hiểu một điều, người của Bạch Dạ ta không phải hạng tôn tép nào cũng bắt nạt được đâu. Nhanh quá, chỉ bằng nhục thân mà đạt được tốc độ này sao? Ngươi rốt cuộc là ai? Đấy, tại sao trừ ma tí lại không có tư liệu về ngươi? Chỉ là một đạo sĩ đi ngang qua thôi, không đáng để nhắc tới. Không những hành ngươi thì chẳng thành vấn đề. Chuyện xảy ra ở đây ta đều biết rõ rồi. Ta thừa nhận ngươi đúng là một người có bản lĩnh. Trên người ngươi có rất nhiều những thứ chưa từng nghe qua, những thủ đoạn chưa từng thấy bao giờ. Cứ coi như ngươi đang khen ta đi. Xin lỗi đã làm anh mất mặt rồi. Dù đối phương là kẻ thù nhưng đạo lý đúng là như vậy. Sau này đừng hành động cảm tính nữa, lần này coi như là một bài học cho em để mà nhớ lấy. Xin lỗi nhìn thấy kẻ thù, nhất thời em không kìm nén được. Ngươi tên Bạch Dạ đúng không? Ngươi rất mạnh, theo ta thì thấy thế nào? Theo ngươi? Đúng vậy, ta có thể cho ngươi tất cả những gì ngươi muốn. Tiền bạc, quyền lực, mỹ nhân, thậm chí là quả xích diệp này ta đều có thể đưa cho ngươi. Ở đây là cục diện ngươi đã bày ra suốt mấy năm qua. Khó khăn là mới luyện chế ra được, ngươi thật sự cam lòng sao? Có được nhân tài như ngươi trợ giúp, đừng nói là một quả xích diệp, cho dù là 10 quả hay 100 quả thì đã sao? Đúng là một đề nghị không tồi. Thật, Bạch đại sư đừng nghe hắn mê hoặc. Hắn là kẻ vì đạt được mục đích mà không từ thủ đoạn, miệng hắn chẳng có câu nào là thật. Đúng vậy, trên đường tới đây tôi cũng nghe nói tên này rất nham hiểm xảo quyệt. Không thể tin hắn đâu, Bạch đại sư.
Ngài không ngăn cản sao? Đối đầu với ta cũng giống như đối đầu với cả trừ Marty. Sẽ chẳng có ích lợi gì đâu. Còn nếu đứng về phía ta, ngươi sẽ có được tất cả, cái giá chỉ là hai người phụ nữ tầm thường thôi. Qua hành động của ngươi không khó để nhận ra, ngươi là một kẻ cực kỳ lý trí. Ngươi sẽ đưa ra lựa chọn sáng suốt thôi. Những gì ông nói quả thực có lý. Theo đuổi lợi lộc, tránh xa hiểm họa là bản tính con người. Đúng vậy, Bạch Dạ, chỉ có đi theo ta ngươi mới có thể tỏa sáng bằng hào quang của riêng mình. Tài năng cả đời của ngươi mới không bị lãng phí. Nhưng vấn đề là, tại sao tôi phải làm việc cho một kẻ phế vật? Ngươi có biết mình đang nói gì không? Chỉ là một hạng kiến hôi, mà dám mơ tưởng làm chủ nhân của ta. Đúng là chán sống rồi. Thằng danh mồm mép lắm. Xem ra ngươi chán sống thật rồi. Hừ. Giúp làm tốt việc của cô đi. Nơi này cho thép quá không đủ chỗ để ra tay. Hơn nữa ông cũng không muốn dư chấn của trận đấu phá hỏng trách nhiệm quá yêu quý của ông chứ. Ngươi thật sự nghĩ mình thắng chắc ta rồi sao? Ai biết được chứ. Nếu thực sự đánh không lại, lúc đó cân nhắc đi theo ông cũng chưa muộn. Ha ha ha, thằng danh thú vị đây. Vậy để ta dạy cho ngươi một bài học ra chó để ngươi ngoan ngoãn phục tùng làm con chó nghe lời nhất dưới trướng Lâm Chiến ta. Đến đây, hãy cho ta thấy tài năng của ngươi đi. Để ta xem ngươi rốt cuộc có bao nhiêu giá trị lợi dụng. Nếu bắt đầu vỡ mồm, thì ngươi thắng chắc rồi. Cũng có chút lực đấy. Đây là năng lực linh năng thức tỉnh của ngươi sao? Dịch chuyển tức thời. Sự tốc độ của ta. Ngươi chẳng qua chỉ là một tên hình nhảy nhó tốt nhất, hãy ngoan ngoãn làm chó của ta đi. Bạch Dạ, sẽ không sao chứ? Đâu là Lâm Chiến đấy? Thì tôi không hiểu rõ về các trừ ma sư cho lắm, nhưng cũng biết vị này là đệ nhất cao thủ Giang Thành. Giờ chỉ còn cách tin tưởng anh ấy thôi đúng không? Nếu ngay cả anh ấy cũng không làm được, chúng ta ngoài cái chết ra còn lựa chọn nào khác sao? Nhưng tôi thật sự không ngờ tới vị đệ nhất cao thủ Giang Thành ngực bao người tâng bốc, sau lưng lại là hạng người như vậy. Chỉ là kẻ con thú mặc áo cấm có chút sức mạnh mà thôi. Tôi thấy Bạch Dạ cứ liên tục bị đánh. Không lẽ Lâm Chiến thắng thật sao? Chưa chắc đâu. Nếu ngươi chỉ có bấy nhiêu bản lĩnh thì ta sẽ thất vọng lắm đấy. Chỉ với năng lực này, ngươi còn không đủ tư cách làm cháu của ta. Hừ, lực tay khá đây. Đừng bóp cho ta thì vừa khéo. Thằng danh một mét, thật không biết sống chết. À, dịch chuyển tức thời. Sao có thể chứ? Rõ ràng không có bất kỳ dao động tính năng nào. Chuyện gì thế này? Rõ ràng là một cú đấm nhẹ tênh. Tại sao mình lại có ảo giác trúng một đòn là sẽ chết? Tốc độ đúng là không tệ. Rất hợp với năng lực của loại chuột nhắt như ngươi. Làm sao cậu làm được vậy? Cụ thể là về phương diện nào? Dịch chuyển tức thời là thiên phú cấp S đấy, sao cậu có thể thức tỉnh được chứ? Hơn nữa còn không bị ban trừ ma chú ý. Anh gọi cái này là thiên phú cấp S à? Chẳng qua chỉ là xúc biện thành thốn cách vận dụng cơ bản nhất mà thôi. Đừng bỏ đó mà khoác lác. Thằng nhóc như cậu biết gì về sự lợi hại của dịch chuyển? Chỉ là tàn ảnh thôi vậy mà anh cũng mắc lừa được. Cho ảnh hướng dẫn biết ảnh chút thôi. Sức mạnh nhục thân. Không đúng, ánh kim quang này. Cậu không phải người thức tỉnh linh năng. Cậu đang dùng sức mạnh gì vậy? Ếch mùi đại riêng sao biết trời cao đất rộng. Được rồi, khởi động kết thúc. Đến lúc lên món chính rồi. Cái gì? Chưa để tôi cho anh thấy rõ. Trước mặt xúc biện thạch thốn thực sự cái gọi là dịch chuyển tức thời. Không đáng nhắc tới. Nhóc con, chưa nói đến cú đấm chậm chạp hết mức này. Cậu đang đấm vào đâu thế? Chẳng lẽ đang dùng cách sơn đảm ngưu? Cái gì? Làm sao mà làm được vậy? Ấy. Sao có thể chứ? Cậu làm thế nào vậy? Thật là vô lý. Hậu trung dụng vật thế hạ quyết. Chủ hậu phương thu xúc biện công. Thiên phú của anh không bằng một góc thần thông của tôi. Tiểu Ly thấy chưa? Bạch Dạ quả nhiên chưa tung hết sức. Nhìn xem cậu ta chỉ mới ra tay nhẹ mà đến Lâm Chiến đó đã không trụ nổi rồi. Đây không phải thực lực vốn có của Lâm Chiến. Nếu hắn chỉ có bấy nhiêu sức mạnh, đừng nói là đệ nhất cao thủ Giang Thành, ngay cả anh dẫu hết sức cũng có thể đuổi kịp hắn. Ý của anh là Lâm Chiến cũng chưa tung hết sức sao? Thằng nhóc, mày quả thực có thực lực.
Tao thừa nhận, mày có tư cách làm chó của tao rồi đấy. Nói nhảm hơi nhiều rồi đấy. Muốn tao gia nhập với mày à? Đánh thắng tao rồi hãy nói. Được lắm, nhóc con. Đừng có mà không chịu nổi rồi chết đấy. Hôi. Trương Trọng Lực. Xiên Hình. Mày không né được tao. Đây là linh năm thứ 2 tao thức tỉnh. Né được chiêu này của tao, mày cũng ra gì đấy. Bổ phá cản khôn. Chút tài mọi người. Cái, sao có thể như vậy? Sao mày có thể thoát khỏi trường trọng lực của tao? Trường tâm đôi. Dạo. Sợ rồi à? Đúng là con chuột lanh lẹ. Đấy nạn ấp đến mà vẫn có thể dùng dị chuyển để né sao? Mày có thể dự đoán điểm rơi dịch chuyển của tao. Dự đoán? Đừng có tự giác phóng lên mặt mình. Quỹ đạo dịch chuyển của mày mang theo gợn sóng không gian, nhìn một cái là thấu hết. Cách mày vận dụng năng lực này vẫn còn ở giai đoạn dùng ma lực, thật là thô thiển. Giờ để tao cho mày thấy thế nào mới thực sự gọi là gấp dụ. Nhanh thật. Chết tiệt. Đã sợ rồi sao thực lực của ngươi? Xem ra không mạnh như những gì ngươi hoành hoàng ngươi. Rốt cuộc ngươi là quái vật gì? Mượn sát khí nơi này dùng một chút chói. Ngươi có thể điều khiển sát khí của phố quỷ sao? Không thể nào. Sao trước chiều xúc điện thành thốn của ta, ngươi không thể trốn thoát. Đây chính là của đứa trời quy luật tối cao. Hết tội. Chạy nhanh để có điều. Tổn hao tinh huyết thức lực giảm đi 3 phần. Nếu ngươi không còn chiêu bài nào khác thì hôm nay chính là ngày rỗ của ngươi. Thằng nhóc ta vốn đã nảy sinh lòng tham tài. Tất cả là do ngươi ép ta. Hôm nay ngươi phải chết ở đây. Phệ hồn nghịch thiên pháp lâm chiến. Ngươi dám luyện cả thủ đoạn tà tu này sao? Ngươi không xứng làm người. Phệ hồn nghịch thiên pháp. Đó là cái quái gì vậy? Cũng là một phương pháp chuyển ra từ hắc mục. Cần phải hiến tế linh hồn người sống, luyện hóa nó thành hồn thạch. Đến lúc then chốt thì nuốt vào là có thể chiếm được thực lực của người đó. Nói cách khác, hắn ta đang ăn thịt người sống để tăng cường thực lực của chính mình. Thảo nào những năm qua tỷ lệ hy sinh của chúng Marty Giang Thành lại cao như vậy. Vốn dĩ thường là do quỷ tai gia tăng, giờ xem ra biết là trong đó có không ít sự nhúng tay của Lâm Chiến. Nhãi con, có thể ép ta đến bước này, người chết cũng coi như đáng đời rồi. Sao quá, thẩm mỹ kiểu gì vậy? Nhãi con, ta sẽ không để ngươi chết dễ dàng đâu. Ta sẽ lột linh hồn của ngươi ra luyện thành con rối mạnh nhất thế gian này. Hãy thấy tự hào vì điều đó đi. Nhãi con, đi chết đi cho ta. Cú đấm này mang 10 năm công lực để xem ngươi né kiểu gì. Chỉ dùng một ngón tay sao? Cái này sao có thể chứ? Mình chắc chắn là đang nằm mơ. Lâu rồi không đối đầu với ai. Nổi hứng chơi đùa với ngươi một chút. Thật sự nghĩ là ta sợ ngươi sao? Không, chuyện này không thể nào. Sao ngươi lại có sức mạnh như vậy? Ta của hiện tại, dù có đấu trực diện với phi cường cũng có thể chiếm được ưu thế. Lấy ta ra so sánh với hạng xúc vật như phi cường. Lâm Chiến, ngươi đang sỉ nhục ta đấy à? Mạnh quá, mạnh đến mức tôi cảm thấy trước mặt hắn mình hoàn toàn không có sức phản kháng. Ngay cả khi đối chiến với Lâm Hồng Ngư, hắn cũng chưa từng cho tôi cảm giác áp bức thế này. Khoan đã, ngươi không thể giết ta. Ồ, tại sao ta không thể giết ngươi? Giết ta, ngươi sẽ đắc tội với trừ ma thi. Ngươi sẽ bị đội chấp pháp truy sát không ngừng. Ngươi sẽ trở thành kẻ thù của nhân loại. Đã đến nước này rồi mà ngươi vẫn còn dám đe dọa ta sao? Xem ra bao năm sống trong nhung lụa đã khiến ngươi đánh mất thứ hữu dụng như bộ não rồi. Không. Tôi không thể đe dọa ngài. Tôi chỉ đang nói lên một sự thật thôi. Giết tôi tuyệt đối không có lợi gì trong ngạch cả. Sao lại không có lợi chứ? Ngươi bày kế tống ta vào cái nơi quỷ quái này. Giết ngươi, tâm trạng ta sẽ rất sảng khoái. Sự hả hê nhất thời không tính là lợi ích gì, nhưng nếu không giết tôi thì lợi ích sẽ nhiều lắm đấy. Ồ, vậy thì ta thấy hứng thú rồi, để nói thử xem. Tôi có thể làm con chó trung thành nhất dưới trướng ngài. Ngài biết đấy, tôi hiện là ty trưởng trừ ma ty Giang Thành. Sắp tới tôi sẽ được điều lên tỉnh rồi, có tôi đứng ra lo liệu mọi việc cho ngài có thể giúp ngài làm rất nhiều chuyện. Sao thế? Giờ không định để ta làm chó của ngươi nữa à? Đâu dám chứ, thế giới này thực lực là trên hết.
Được làm cháu của ngài là vinh hạnh cả đời của tôi. Thằng danh này dám chỉ nhục mình đợi tao ra khỏi đây, nhất định phải báo cho chủ ma ti để tiêu diệt tận gốc tên đại ma đầu này. Ồ, Bạch đại sư, đừng nghe lời dụ dỗ của hắn ta là kẻ vô đạo đức, sau này chắc chắn sẽ phản bội. câm miệng, Tô Ly. Không phải cô chỉ vì tôi đã giết chị cô sao? Con muốn dùng tư thủ cá nhân để chi phối hành động của Bạch đại sư à? Tính toán sâu xa thật đấy. Bị tôi nói trúng rồi chứ gì. Cô cũng chỉ là một người phụ nữ ích kỷ thôi. Thì đúng là có chút nhân sắc giống chị cô thật. Nhưng trên thế giới này phụ nữ đẹp hơn cô có đẩy ra đấy. Nếu Bạch đại sư muốn, tôi thậm chí có thể giúp ngài ấy thu phục mỹ nhân Lâm Hồng Ngư kia. Cấm miệng, không cho phép ông sỉ nhục chị Hồng Ngư. Được trở thành người phụ nữ của Bạch đại sư sao lại gọi là sỉ nhục chứ? Khả xem ra từ trong thâm tâm cô thấy Bạch đại sư không xứng. Bạch đại sư, tôi không có ý đó, tôi chỉ là... Không phải, tôi chỉ trêu đùa hắn một chút thôi. Sao cô lại cuống quýt lên thế? Đệ nhất cao thủ Giang Thành Lâm Chiến cứ thế mà chết sao? Hay là đặc phái viên Tô Cổ nghĩ tôi thật sự sẽ thu nhận Lâm Chiến làm chó sao? Xin lỗi, Bạch dạ, Tôi đúng là một người cực kỳ lý trí. Nếu hắn đưa ra điều kiện khiến tôi rung động, có lẽ tôi cũng sẽ nhận con chó này thật. Hả? Vậy sao vừa nãy anh không đồng ý? Từ xưa đến nay, trong thời loạn lạc, kẻ mạnh nhất sẽ làm vua. Mấy thứ quyền lực mỹ nhân mà hắn nói, trước mặt người trường sinh, cũng chỉ như rác rưởi, chẳng có chút cảm dỗ nào cả. Cùng công tôi cứ tưởng anh vì cứu tôi, mà từ chối sự cảm dỗ lớn như vậy. Bạch dạ, anh trả lại sự cảm động cho tôi đi. Tức là thôi đi, đừng có diễn nữa. Phải làm chính sự rồi. Nhiệm vụ ẩn, trước tiên trăng tròn, giúp Tú Ly giết chết Lâm Chiến. Đã hoàn thành, phần thưởng đã được phát. Không hổ là thiên sư bí lục, 10 năm công lực giúp tôi trụ cột trăm năm công lực. Lại càng khiến tôi vượt qua cả một đại cảnh giới, vượt qua tam hoa cảnh tiến vào kim đan cảnh. Tiểu Ly, mấy thứ này là gì vậy? Là gậy thôi. Dùng gậy này để đánh người sao? Đây không phải là gậy bình thường đâu. Trước là gỗ huệ sét đánh hơn 500 năm. Gỗ huệ thông âm, lại còn bị sét đánh. Âm dương điều hòa là nguyên liệu cực phẩm. Hiếm đến vậy sao? Tất nhiên rồi. Cây huệ thường thọ nhất cũng chỉ 60 năm. Chỉ có huệ cổ mới sống được hơn 100 năm. Trên 100 năm lại còn bị sét đánh. Thì đúng là vạn phần không có một. Tôi thậm chí còn nghi ngờ trên đời này vốn không tồn tại thứ đó. Đây là mực gì? Sao cảm giác cứ âm u thế nào ấy? Khiến người ta thấy khó chịu quá. Trước là mực câu hồn, được mai từ đất mộ, máu quạ và thân cha, có khả năng khắc chế linh hồn cực mạnh. Nước này chắc là nước không dễ. Khá lắm, cũng có chút kiến thức đấy. Mình đam mê mọi thứ ma thì cũng có đọc sách đấy nhé. Mang cái trung đồng đó qua đây luôn. Tới ngay, nhưng anh cần thứ đó làm gì? Viện Thiên Hồn Phiên cần kỳ đông của Trương Trấn Hồn làm dẫn. Nếu thêm cả kỳ đông từ Trương Trấn Hạ của cô, hiệu quả sẽ còn mạnh hơn. Nhớ kênh Hạ Thần Song Ly dám biết mình đã gửi tới thứ lấy mạng người ta, lại giúp tăng cường thực lực cho cô, chắc hẳn sẽ cực đến hộc máu mất. Câu chuyện nghe giống series nuôi chồng vô dụng nhỉ? Con bé này, bớt xem mấy thứ tào lao đi. Người chồng vô dụng? Xét theo nghĩa nào đó, em cũng được coi là vị hôn thê của Hạ Thần Song Ly rằng, vậy chẳng phải? Khương Châu, lấy cái Trung Trấn Hạ thôi mà sao lâu thế? Đứng ngẩn ra đó làm gì vậy? Đến ngay đây. Lay hoay cả ngày rồi Tiểu Ly. Em có hiểu Bạch Dạ đang vẽ gì không? Không hiểu lắm. Nhưng mà một quản xích như quá tốt thế này lại đem làm màu vẽ, thật là quá xa xỉ. Đây là cửu u phóng dưới trận, để tránh bị hồn phách phản vệ. Vốn dĩ dùng chu sát làm màu cũng được, nhưng có quả xích nhiệt quái bán thành phẩm này có thể đảm bảo vạn vô nhất thất. Đạo lý thì là vậy, nhưng vẫn thấy hơi tiếc. Không. Hay là lấy Khương Châu làm dược dẫn để thúc chín quả xích nhiệt quả này, hay chúng ta mỗi người một nửa. Suốt ngày chỉ giỏi chiêu chọc người khác. Đi làm việc của anh đi. Sao anh thấy sau khi thân thiết rồi, em này càng lém lỉnh thế nhỉ? Rõ ràng lúc mới gặp, con là một nữ thần lạnh lùng mà. Sao nào? Anh thích dáng vẻ lạnh lùng của tôi hơn à? Đổi tính cách khác cũng không phải là không được. Thôi bỏ đi, cứ thế này vẫn tốt hơn. Đổi lại thành nữ thần lạnh lùng đó, anh sợ em lại bắt anh tăng liều thuốc. Cái gì chứ? Cứ bám lấy chuyện đó mãi thôi. Mấy ngày tới tôi sẽ phải tập trung toàn lực luyện chế thiên hồn pháp này để đối phó với con tiểu lý ngư kia. Giờ tí 5 ngày sau sẽ hoàn thành trước đó. Tô Ly, cô cần phải bảo vệ tôi Khương Châu. Yên tâm đi, dù Khương Châu có chết thì tôi cũng phải chết sau khi đối phương bước qua xác mình rồi. Cũng không cần phải ra vẻ hy sinh oanh liệt thế đâu. 5 ngày sau là đêm trăng tròn tiểu lý ngư đó, chắc cũng sẽ đến đón dâu vào giờ tí hôm đó.
Cô chỉ cần trì hoãn một chút là được. Được. Ô phải rồi Khương Châu, cho tôi xin một ống máu của cô. Vâng, tôi đi lấy dụng cụ ngay đây. May mà đây là bệnh viện, nếu không thì thật khó xoay sở. Anh lấy máu của Khương Châu làm gì? Luyện chế thiên hồn phan, cần từ máu gà mỗi ngày. Tôi đúng là có máu gà. Nhưng Khương Châu chẳng phải là cửu ong huyền nữ thể sao? Máu của cô ấy dùng tốt hơn máu gà nhiều. Anh em tôi chẳng so với cả sao? Kìa, Bạch đại sư, ngài thật biết cách tối ưu hóa nguyên liệu đấy. Hiểu Ly, đã là ngày thứ 5 rồi. Sao Bạch Dạ vẫn chưa xong vậy nhỉ? Giờ thì là từ 11 giờ đêm đến 1 giờ sáng. Bây giờ mới có 10 giờ rưỡi thôi, vẫn chưa đến giờ mà. Trước đó Bạch Dạ nói với tôi anh ấy thì cốc rồi. Tôi còn không tin nữa là không ngờ 5 ngày qua anh ấy thật sự không ăn gì. Chẳng bị ảnh hưởng chút nào luôn. Không biết là dùng bí pháp gì nữa. Trong thức ăn chứa rất nhiều tạp chất. Ăn vào lại phải thun công đào thải ra ngoài. Thì cốc chắc chắn là cách tốt nhất rồi. Có thể tiết kiệm được khối thời gian. Nhắc mới nhớ, 2 ngày nay cô cũng không ăn gì. Cô cũng tịch cốc rồi à? Trừ ma đi chúng tôi toàn dùng dung dịch sinh dưỡng. So với Bạch Dạ mà nói, trừ ma đi các người cứ như tà tu vậy. Không tịch cốc được mà lại dùng nước sinh dưỡng thay thế. Dung dịch tốt đến mấy cũng có tạp chất thôi. Mỗi ngày phải tốn bao nhiêu thời gian để thanh lọc chúng. Nhưng so với việc ăn cơm thì đúng là tốt hơn nhiều. Thế thì các người thảm quá rồi. Theo tôi thấy, sống trên đời là vì đồ ăn ngon. Không được ăn thì khác gì bị cực hình đâu. Biến động linh năng mạnh quá. Có thứ gì đó đang đến. Không lẽ thủy thần Ly Giang tới rồi sao hả? Phải làm sao đây? Xem chừng Bạch Dạ vẫn chưa xong đâu. Không phải, biến động không mạnh đến thế. Chúng ta ra ngoài trước đi. Bạch đại sư đang ở thời điểm mấu chốt, nếu như bị làm phiền, thiên hồn phan luyện chế thất bại là chuyện nhỏ. Bạch đại sư bị phản vệ mới là chuyện lớn. Được. Bạch Dạ, anh nhất định phải thành công đấy. Tiểu Ly, có thứ gì đó đang đến. Chắc là oán niệm còn sót lại trong bệnh viện, đã bị đánh thức vào đêm trăng tròn. Đừng sợ, để anh xử lý. Phá ma tiễn, Liên Châu. Cút mau. Tôi không đuổi lại, sợ lưng vào thường. Thầm mục tiêu của chúng là khi thù ân trên người em. Lấy máu làm dẫn. Thành quang một tí. Không ổn, cứ thế này linh năng của anh không trụ nổi đâu. Đống tàn hồn này tuy thực lực không cao, nhưng số lượng thực sự quá nhiều rồi. Chúng ta được cứu rồi. Không, thứ lợi hại hơn đang đến rồi. Mấy thứ bẩn thỉu này không chống đỡ nổi, trực tiếp hồn phi phách tán luôn rồi. Chẳng lẽ là thủy thần Ly Giang đến sao? Tiếng động phát ra từ phía cổng chính. Đi xem thử đã. Được. Cái này là... Hồn lực hạ hỗn tạp oán niệm quá sâu, cần dùng lôi đỉnh chi pháp để tôi luyện. Thiên lôi làm búa điện sát làm kim, hồn phách làm sắt. Lục thần phan của ta, lôi tới. Quân cá chép nhỏ này lại giảm đến vào lúc này, xem ra phải đẩy nhanh tốc độ luyện chế rồi. Tại hạ là thi lễ của thủy phủ Ly Giang phụng mệnh của đại vương đặc biệt đến đón nương nương về phủ. Quả nhiên là người của thủy thần Ly Giang. Cô phải bảo với chủ tử của ngươi thì nàng ấy sẽ không đi đâu hết. Chuyện này e là không do các người quyết định. Nương nương, mời. Giờ lành sắp đến rồi. Không rộng, mấy thứ này mạnh quá. Mình phải câu giờ thêm chút mới được. Tôi có thể đi vệ sinh không? Người cũng không muốn đại vương nhà mình dùng một vương phi tè dầm về phủ đâu nhỉ? Hỏng rồi. Sao hắn lại nhìn về hướng 404? Không lẽ đã phát hiện ra Bạch Dạ rồi? Vương phi muốn thay y phục đương nhiên là không có gì bất ổn. May quá, may quá. Lát nữa mình sẽ đi vệ sinh hẳn nửa tiếng. Lúc đó chắc Bạch Dạ đã thành công rồi. Sẵn tiện nhân lúc vương phi thấy y phục đập chết mấy con ruồi phiền phức này. Ha ha ha.
Cuối cùng cũng đến bước cuối rồi. Tiếp theo chỉ cần nhận chủ là được. Đây chính là khí linh sao? Không hổ danh là thiên hồn viên, vừa luyện thành đã hình thành khí linh. Tiểu tử, dám đả thương nhiều người của Ly Giang Thủy phủ ta, cản trở chủ nhân ta rước dâu. Ngươi tội đáng muôn chết. Chút lệ quỷ trăm năm cũng dám náo sụp trước mặt bổn thôn. Hiên! Thầy, anh thành công rồi. Lúc này em cứ ngỡ Anh là người rất đúng giờ giấc. Xưa nay chỉ có đến sớm không bao giờ đến muộn. Thủy thần Ly Giang đã phái người đến rồi. E là hắn cũng sắp tới nơi rồi. Nếu là trước đấy, có lẽ anh còn phải kiêng dè đôi phần. Nhưng nay thiên hồn viên đã trong tay. Dưới cảnh giới hóa thần ta là vô địch. Tuy không biết hóa thần là cảnh giới gì, nhưng em tin anh nhất định làm được. Kẻn chống inh hỏi, ôn chất tí thuộc. Hiên! Tiểu thư, can lộn đây. Dám nhé đánh hùa vui với bổn vương sao? Một con cá chép nhỏ, khẩu khí cũng lớn đấy. Ai trông người cái gan đó mà dám khoe khoang trước mặt bản tôn. Bản vương là rồng, không phải cá chết. Thằng nhóc, ngươi tìm chết. Chú tải mọn mà cũng dám múa diều qua mắt thợ. Kim quang chú, phá cho ta. Ngươi chỉ một đòn mà phá tan tuyệt chiêu của bản vương. Ngươi rốt cuộc là thần thánh phương nào? Nếu là bình thường, ta còn rảnh rỗi chơi với ngươi một chút. Hôm nay thì thôi vậy, cái nơi quỷ quái này ta đã ở chán rồi. Đừng có coi thường người khác. Lấy tuyệt chiêu của bản vương để đối phó bản vương. Thằng nhóc, ngươi chán sống thật rồi. Thằng nhóc, ngươi còn chiêu trò gì nữa? Thủ thông ra hết đi. Đây là cái gì? Không, thân hồn của ta. Kẻ quét mũi chưa thấy thiên hồn văn bao giờ à? Dám dùng nhục thân chống lại hỗn độn phong sát. Ta để ngươi là một hảo hán. Nhìn ngươi rốt cuộc là ai? Em sống sau trước đây chưa từng nghe danh ngươi. Cao thủ như ngươi, không nên vô danh tiểu tôn mới phải. Rồi. Nói nhảm nhiều quá. Có điều con cá chép nhỏ này cũng miễn cưỡng đủ làm nô lệ cho thiên hồn văn của ta. Thu cho ta. Kích hoạt nhiệm vụ mới. Trong nửa năm hỗ trợ Giang Chu bước vào hộ thiên cảnh. Phần thưởng thiên sư bí lục, công lực tăng 500 năm. Tuổi thọ tăng 50 năm, hình phạt thất bại, đạo cơ của ký chủ bị tổn hại. Tuổi thọ giảm 100 năm. em cứ thường phải có một trận đại chiến trước, không ngờ vừa gặp đã bị hạ gục rồi. Ngay cả chị Hồng Ngư gặp thủy thần sông Ly này cũng chỉ có thể đánh ngang tay. Đây chính là thực lực của bệ đại sư sao? Được rồi, xỉn lại đi. Chuẩn bị về dương gian thôi. Tuyệt quá, cuối cùng cũng được về rồi. Lầu của em ơi, đồ nướng, sashimi, cá rán, các đồ em kìa. Sắp tới em phải thích cóc rồi. Em cũng nên bắt